Danh vọng, tiền tài và sự ngưỡng mộ của công chúng, đó là những gì người ta thường thấy ở cuộc sống của người nổi tiếng. Nhưng đằng sau ánh hào quang rực rỡ ấy, liệu có những góc khuất nào mà chúng ta chưa từng biết đến? Liệu sự nổi tiếng có thực sự mang lại hạnh phúc, hay đôi khi nó lại trở thành gánh nặng, thậm chí là bi kịch? Chào mừng các bạn đến với kênh Tội Phạm Có Thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Trong số tổng hợp hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 6 câu chuyện đầy ám ảnh về mặt trái của sự nổi tiếng. Từ bi kịch của Monica Spear, Hoa hậu Venezuela bị sát hại dã man, đến cái chết thương tâm của nữ diễn viên nhí Judith Bassi. Từ vụ án mạng gây chấn động của người mẫu Playboy Dorothy Stratton, đến sự ra đi đột ngột của nam diễn viên Harry Potter Rob Knox, và cả những bí mật đen tối đằng sau cuộc sống tưởng chừng hoàn hảo của người mẫu Irina Davizova. Hãy nhấn like, share và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để cùng khám phá những góc khuất của thế giới người nổi tiếng. Bởi lẽ, sự thật đôi khi còn nghiệt ngã hơn cả những thước phim. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Bí ẩn vụ án mạng người mẫu Nga và con gái bị hành quyết, phi tang xuống vực sâu. Câu chuyện hôm nay đưa chúng ta đến Bodrum, một thiên đường nghỉ dưỡng cao cấp tại Thổ Nhĩ Kỳ. Bodrum từ lâu đã là điểm đến lý tưởng cho những ai muốn thư giãn và tận hưởng vẻ đẹp của vùng biển Địa Trung Hải. Thế nhưng, sự yên bình của thị trấn đã bị phá vỡ vào tháng 11 năm 2023 bởi một vụ án mạng kép gây chấn động. Hai phụ nữ trẻ đã qua đời trong một vụ việc đầy bí ẩn. Thi thể của họ được tìm thấy trên một sườn núi thuộc tỉnh Mukla. Cảnh sát phát hiện các nạn nhân trong tình trạng thương tâm, được bọc trong ga giường và cố định bằng dây thừng trước khi bị bỏ lại tại vách đá. Vụ án dường như được lên kế hoạch cẩn thận, cho thấy hung thủ là một kẻ hành động có tổ chức và rất chuyên nghiệp. Nhưng ai là người đứng sau tội ác gây rợn này? Động cơ nào khiến hắn ra tay tàn nhẫn đến vậy? Qua điều tra, cảnh sát xác định danh tính của hai nạn nhân xấu số: Irina Davizova, 42 tuổi, một nữ doanh nhân kiêm người mẫu người Nga, và con gái 15 tuổi của cô, Diana. Dù mang quốc tịch Nga, trong những năm gần đây, họ đã chuyển đến sinh sống tại Lithuania và thường xuyên lui tới Thổ Nhĩ Kỳ. Irina là một phụ nữ tài năng với nhiều hoạt động kinh doanh, với vai trò là môi giới và đầu tư bất động sản. Cô còn là người sáng lập một khu phức hợp chăm sóc sức khỏe tại Norix, Nga. Tại Bodrum, cô chuyên tư vấn và môi giới cho thuê bất động sản cao cấp. Bên cạnh công việc, Irina đam mê nhiếp ảnh và thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc đẹp của mình trên mạng xã hội. Cuộc đời của Irina là một hành trình vượt qua nghịch cảnh. Sinh ra và lớn lên tại Norix, một thành phố được mệnh danh là một trong những nơi khắc nghiệt và ảm đạm nhất thế giới, với khí hậu lạnh giá quanh năm và thiếu ánh sáng mặt trời. Irina đã sớm quyết định rời quê hương để tìm kiếm cơ hội mới tại phương Nam. Sau nhiều năm định cư tại Lithuania, cô đã tìm thấy một nguồn cảm hứng và niềm vui mới tại vùng đất Bodrum xinh đẹp. Tình yêu của Irina dành cho Bodrum được thể hiện qua những dòng tâm sự chân thành trên Instagram vào cuối mùa hè năm 2022. Bodrum đã mang đến cho tôi những trải nghiệm đáng nhớ, những địa danh tuyệt vời, những con người ấm áp và vô vàn cảm xúc mãnh liệt. Tôi yêu tất cả những gì nơi đây ban tặng, từ cảnh sắc nên thơ đến những hương vị độc đáo. Xin cảm ơn tất cả những người đã đồng hành cùng tôi, chia sẻ niềm vui và nỗi buồn trong một mùa hè không thể nào quên. Diana, cô con gái 15 tuổi của Irina, thừa hưởng vẻ đẹp và sự tự tin từ mẹ mình. Với tài khoản TikTok thu hút hơn 30.000 người theo dõi, cô bé bắt đầu khẳng định sự hiện diện của mình trên mạng xã hội qua những video và hình ảnh sống động. Những bước khởi đầu trên hành trình trở thành một influencer đầy triển vọng của Diana đã bị chấm dứt một cách bi thảm bởi bàn tay tàn nhẫn của kẻ sát nhân. Tin tức về bi kịch của hai mẹ con đã giáng một cú sốc kinh hoàng lên người thân và bạn bè. Không ai có thể chấp nhận được việc hai con người tài sắc vẹn toàn, với bao hoài bão và dự định cho tương lai, lại phải ra đi một cách đột ngột và đầy oan khuất như vậy. Câu hỏi vẫn ám ảnh: ai là kẻ đứng sau tội ác tàn bạo này? Điều khiến dư luận không khỏi thắc mắc là bằng cách nào kẻ sát nhân có thể đột nhập vào nơi ở của Irina, một biệt thự sang trọng thuộc khu Acropolis danh giá của Bodrum. Đây không phải là một nơi ở thông thường, với giá trị ước tính hơn 2 triệu đô la và mức thuê ngày lên đến 1.500 đô la. Biệt thự 2 tầng này có 8 phòng, hồ bơi riêng và tầm nhìn ngoạn mục ra núi. Quan trọng hơn, khu vực này được bảo vệ nghiêm ngặt 24/7, chỉ dành riêng cho giới thượng lưu như các doanh nhân, nghệ sĩ và những ngôi sao nổi tiếng. Khả năng tài chính để duy trì cuộc sống xa hoa này đến từ thành công vượt trội trong sự nghiệp của Irina. Cô sở hữu một danh mục đầu tư đa dạng, bao gồm bất động sản và chứng khoán,
với tổng giá trị ước tính khoảng 1 triệu đô la. Tại căn biệt thự này, Irina sống cùng 2 người con, cô con gái Diana 15 tuổi và cậu con trai út 5 tuổi. Người con cả David 20 tuổi đã sống độc lập. Với khối tài sản đáng kể như vậy, động cơ tài chính đã trở thành một trong những giả thuyết đầu tiên được cảnh sát đưa ra. Tuy nhiên, những manh mối có thể nằm sâu hơn trong đời tư của nữ doanh nhân tài năng này. Sự thật kinh hoàng bắt đầu được hé lộ khi bạn bè của Irina lo lắng vì không thể liên lạc với hai mẹ con suốt 3 ngày. Một huấn luyện viên thể hình, người thường xuyên làm việc với Irina, đã quyết định đến tận nhà để kiểm tra tình hình. Cửa nhà không khóa và những dấu hiệu bất thường khiến anh lập tức cảnh giác. Nhận được tin báo, cảnh sát ngay lập tức đến căn biệt thự mà Irina thuê. Tại đây, họ phát hiện vết máu trên ghế sofa cùng dấu chân khả nghi của một người đàn ông. Những dấu vết ban đầu này cho thấy đây không phải là một vụ trộm cắp đơn thuần. Hung thủ rõ ràng là hành động có tính toán và cố gắng xóa sạch dấu vết tội ác. Tuy nhiên, hắn không thể che giấu tất cả. Camera an ninh tại khu vực ghi lại hình ảnh một chiếc xe đáng ngờ rời khỏi biệt thự của Irina vào đêm xảy ra vụ án. Lần theo dấu vết, cảnh sát đã tìm thấy thi thể của hai mẹ con một tuần sau đó. Kết quả khám nghiệm tử thi hé lộ một sự thật đau lòng. Irina qua đời với 3 phát đạn, trong khi Diana phải chịu 2 phát chí mạng. Tuy nhiên, điều khiến vụ án thêm phần bí ẩn là cậu con trai út 5 tuổi của Irina, vốn sống cùng mẹ, lại đột ngột mất tích. Nỗi lo lắng của người thân và cảnh sát càng tăng lên khi họ nhận ra rằng mục tiêu thực sự của kẻ sát nhân có thể không phải là tài sản, mà chính là đứa trẻ. Để làm sáng tỏ vụ án, cảnh sát chuyển hướng điều tra vào quá khứ của Irina, đặc biệt là những mối quan hệ cá nhân của cô. David và Diana, hai người con lớn của Irina, là kết quả từ mối tình với Ota Uzarashvili, một doanh nhân gốc Georgia giàu có. Ông từng là thành viên hội đồng thành phố Norwich và sở hữu cổ phần lớn trong công ty Norwich Nickel. Mối quan hệ giữa Irina và Ota khá phức tạp. Dù chưa từng kết hôn, Ota đã duy trì cả hai gia đình, một tại Prague và một với Irina, đồng thời công nhận tất cả các con của mình. Khi Ota qua đời vào năm 2011, một phần tài sản đáng kể, bao gồm cổ phần trong công ty, được để lại cho các con của Irina. Điều này có thể giải thích phần nào khối tài sản và lối sống xa hoa của cô trong những năm gần đây. Sau sự ra đi của Ota, cuộc đời Irina rẽ sang một ngã khác khi cô gặp và kết hôn với Andrei Koslevich, một người đàn ông gốc Lithuania. Cuộc hôn nhân ban đầu tưởng như viên mãn khi hai người chào đón sự ra đời của cậu con trai chung. Các con riêng của Irina thậm chí còn thân thiết đến mức gọi Andrei là cha. Nhưng thời gian dần phơi bày bản chất thực sự của Andrei, một con người bạo lực, thường xuyên sử dụng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn. Điều đáng nói là quá khứ tăm tối của Andrei đã sớm được ghi nhận qua một vụ trộm trang sức lớn vào năm 2016, khi còn giữ chức trưởng bộ phận an ninh tại một công ty tư nhân. Andrei bị tình nghi có liên quan đến vụ mất cắp một két sắt chứa trang sức trị giá gần 2 triệu đô la. Điều kỳ lạ là két sắt này không hề có dấu hiệu bị phá hoại. Vụ việc chỉ bị phát hiện sau vài tuần và nghi vấn lập tức đổ dồn vào Andrei cùng đồng phạm. Sau khi thực hiện vụ trộm, Andrei đã cố gắng trốn thoát đến Moscow cùng số kim cương đánh cắp, nhưng bị bắt giữ tại sân bay Sheremetyevo. Dù tòa án ra lệnh dẫn độ về Lithuania, y đã tìm cách trốn thoát khỏi xe cảnh sát ở Moscow và bí mật trở lại Lithuania. Chính trong thời gian lẩn trốn này, Andrei gặp gỡ và kết hôn với Irina, che giấu hoàn toàn quá khứ tội phạm của mình. Tuy nhiên, cuộc sống hôn nhân nhanh chóng trở thành cơn ác mộng khi Andrei Koslevich bộc lộ bản chất bạo lực. Y thường xuyên hành hạ cả Irina và các con. Đáng lo ngại hơn, quá khứ của Andrei trong binh đoàn ngoại giao Pháp, một lực lượng quân sự đặc biệt dành cho tình nguyện viên nước ngoài, càng làm tăng mức độ nguy hiểm của y. Với nền tảng huấn luyện khắc nghiệt, Andrei không chỉ sở hữu thể lực phi thường mà còn thành thạo các kỹ năng chiến đấu. Mức độ bạo lực của y được minh chứng qua một đoạn video, trong đó Andrei đạp tung cửa và xông vào nơi Irina cùng các con đang trốn. Không thể chịu đựng thêm, Irina quyết định đệ đơn ly hôn và tiến xa hơn bằng cách kiện để tước quyền làm cha của Andrei. Lý do được đưa ra là y không chu cấp và hoàn toàn vắng mặt trong cuộc sống của con trai chung. Tuy nhiên, Andrei không dễ dàng từ bỏ. Y kiên quyết đòi quyền nuôi con, dẫn đến một cuộc chiến pháp lý kéo dài gần 3 năm đầy căng thẳng và bi kịch. Suốt thời gian sau ly hôn, Irina phải sống trong nỗi sợ hãi thường trực trước những lời đe dọa liên tục từ Andrei. Dù đã có lệnh cấm vận từ tòa án, tình hình không mấy cải thiện. Để bảo vệ bản thân và các con, Irina quyết định rời Lithuania, tìm đến Thổ Nhĩ Kỳ để tạm lánh những cuộc tấn công dai dẳng. Theo lời kể của các nhân chứng,
Andrei vẫn không từ bỏ. Y nhiều lần đột nhập vào nhà Irina, thái độ hung hãn và thốt ra những lời đe dọa rợn người, như mày thà biến khỏi thế giới này còn hơn để tao biết mày vẫn tồn tại. Với quá khứ đen tối đó, việc Andrei Kuslevic trở thành nghi phạm chính trong vụ án mạng không phải là điều bất ngờ. Theo lời khai của một nhân chứng, chỉ vài ngày trước khi Irina và Diana bị sát hại, Andrei đã xuất hiện tại một cửa hàng gần biệt thự của Irina ở Bodrum. Người bán hàng cho biết Andrei ghé qua vào buổi tối, mua thuốc lá rồi rời đi, vẻ ngoài bình thản, không có gì bất thường. Cuộc điều tra sau đó xác nhận Andrei đã nhập cảnh vào Thổ Nhĩ Kỳ ngày 20 tháng 11 năm 2023 bằng xe hơi mang biển số Lithuania và dừng chân tại Bodrum. Chính vì thế, David, con trai cả của Irina, cùng toàn bộ người thân đều tin rằng Andrei chính là hung thủ. Với kỹ năng được rèn luyện trong binh đoàn ngoại giao Pháp, việc đột nhập vào khu vực biệt thự được bảo vệ nghiêm ngặt dường như không làm khó được y. Andrei không sử dụng cổng chính, vốn có bảo vệ túc trực 24/24, mà chọn cách leo từ sườn núi, khai thác một điểm yếu mà Irina không ngờ tới. David tin rằng mục tiêu của Andrei không chỉ là Irina mà còn nhằm vào cậu con trai út. Theo giả thuyết của anh, Andrei đã chuốc thuốc mê cậu bé và sát hại Irina khi cô cố gắng ngăn cản. Diana, có lẽ vì chứng kiến toàn bộ sự việc, trở thành nạn nhân tiếp theo để bịt đầu mối. Với bản chất tính toán và máu lạnh, Andrei cẩn thận xóa dấu vết, phi tang thi thể và có gần một tuần để đưa cậu bé rời khỏi đất nước trước khi vụ việc được phát hiện. Dù tòa án chưa đưa ra phán quyết chính thức về tội danh của Andrei Kuslevic, nhưng giả thuyết này đang là hướng điều tra chính của vụ án. Những bằng chứng và chi tiết thu thập được dường như củng cố lập luận rằng y chính là hung thủ và động cơ của vụ án không chỉ dừng lại ở yếu tố tài chính. Thi thể của Irina Dvizova và cô con gái Diana 15 tuổi sau đó đã được hồi hương về Nga và hỏa táng vào ngày 16 tháng 12. Đây là một sự kiện đau lòng đối với gia đình và bạn bè của họ, đặc biệt là với David, con trai cả của Irina. David thẳng thừng cáo buộc cựu cha dượng Andrei Kuslevic là kẻ đứng sau vụ án mạng. Theo lời kể của anh, Kuslevic từng nhiều lần hành hung và lăng mạ Irina cũng như các con riêng của bà. David tin rằng động cơ chính của vụ án là sự trả thù cay độc của Andrei sau khi Irina kiên quyết không cho ông ta gặp con trai út. Trong khi đó, cuộc truy bắt Andrei Kuslevic và tìm kiếm cậu con trai 5 tuổi vẫn diễn ra khẩn trương. Với hai hộ chiếu Lithuania và Pháp, Kuslevic có thể dễ dàng di chuyển qua nhiều quốc gia, khiến việc truy vết càng trở nên phức tạp. Một số nguồn tin cho rằng sau khi phi tang thi thể các nạn nhân, Andrei đã lái xe của Irina đến sân bay Ankara. Từ đó, y có thể đã đưa con trai vượt biên sang Lithuania thông qua ngả Pháp. Kể từ thời điểm đó, tung tích thực sự của hai cha con vẫn là một ẩn số. Mãi đến tháng 5 năm 2024, nghi phạm Andrei Kuslevic bị bắt giữ tại Đức. Cảnh sát phát hiện y đang cố gắng trốn thoát bằng xe buýt đến Munich. Hiện tại, Viện Kiểm sát đang xem xét các thủ tục để dẫn độ Kuslevic về Thổ Nhĩ Kỳ, nơi y phải đối mặt với những cáo buộc nghiêm trọng liên quan đến vụ án. Sự ra đi đột ngột của Irina Dvizova để lại nỗi mất mát không thể bù đắp cho gia đình và những người yêu quý bà. Thật đau lòng khi chỉ vài ngày trước khi bi kịch, Irina vẫn chia sẻ trên Instagram một bức ảnh kèm thông điệp đầy cảm hứng. Tự do hành động và tự do tư tưởng dẫn đến tự do nội tâm. Đừng giới hạn bản thân, hãy tự do. Những dòng chữ ấy giờ đây trở thành lời nhắn gửi cuối cùng, khắc sâu nỗi tiếc thương. Hình ảnh sang trọng và cuộc sống được cho là đáng mơ ước của Irina trên mạng xã hội có thể khiến nhiều người ngưỡng mộ. Thế nhưng đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng ấy là một câu chuyện đầy đau thương, với những góc khuất không ai ngờ tới. Bi kịch này càng thêm xót xa khi kẻ bị tình nghi cướp đi mạng sống của Irina và con gái lại chính là người mà bà từng yêu thương và tin tưởng nhất. Câu chuyện này như một lời cảnh tỉnh sâu sắc rằng hiểm họa đôi khi không đến từ bên ngoài mà từ chính những mối quan hệ gần gũi nhất. 2. Hoa hậu Venezuela Monica Spear và chồng bị sát hại. Con gái 5 tuổi may mắn thoát chết. Là một quốc gia nằm ở Nam Mỹ, Venezuela không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên phong phú mà còn là cái nôi của những cường quốc sắc đẹp. Với 7 danh hiệu Hoa hậu thế giới, 7 danh hiệu Hoa hậu hoàn vũ và nhiều danh hiệu quốc tế khác, Venezuela là biểu tượng về sắc đẹp trong nhiều thập kỷ. Trong số những biểu tượng sắc đẹp này, Monica Spear, Hoa hậu Venezuela năm 2004, đã trở thành một câu chuyện đau thương khi cuộc đời của cô kết thúc trong bi kịch. Vụ sát hại cô và chồng cũ năm 2014 đã gây rúng động không chỉ Venezuela mà còn trên khắp thế giới.
Điều gì đã thực sự xảy ra vào đêm định mệnh ấy và tại sao vụ án này lại khiến cả quốc gia phải chấn động? Bi kịch xảy ra vào đêm định mệnh ngày 6 tháng 1 năm 2014 tại El Campo, một thành phố thuộc bang Carabobo, phía bắc Venezuela. Khoảng 11 giờ đêm, cảnh sát nhận được tin báo về một vụ tấn công tại km 194 trên đường cao tốc Valencia-Puerto Cabello. Một người thợ máy sau khi bị một băng nhóm tấn công đã nhanh chóng báo cảnh sát và cho biết có một gia đình đang mắc kẹt trong xe bên lề đường. Khi đến hiện trường, cảnh sát phát hiện một chiếc Toyota Corolla đang được xe cứu hộ kéo đi. Bên trong 3 người bê bết máu. Thomas Henry Berry, 39 tuổi, quốc tịch Anh, Monica Spear, 29 tuổi, vợ anh, và Maya Berry Spear, con gái 5 tuổi của họ. Bé Maya may mắn sống sót với vết thương ở chân, nhưng cha mẹ em đã tử vong do nhiều vết đạn. Vụ việc nhanh chóng gây chấn động toàn Venezuela, không chỉ bởi tính chất tàn bạo mà còn bởi danh tính của một trong những nạn nhân, Monica Spear, nữ diễn viên kiêm cựu hoa hậu nổi tiếng và được đông đảo người dân yêu mến. Để hiểu rõ hơn làn sóng phẫn nộ bùng lên khắp đất nước sau vụ án mạng kinh hoàng này, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về cuộc đời của người phụ nữ đã trở thành biểu tượng sắc đẹp và niềm tự hào của Venezuela. Monica Spear sinh ngày 1 tháng 10 năm 1984 tại Maracaibo, Venezuela, trong một gia đình khá giả. Cha cô là một kỹ sư dự án người Venezuela, còn mẹ cô là một nhân viên công ty dầu mỏ gốc Đức. Năm 2000, gia đình cô di cư sang Orlando, Florida của Mỹ. Gia đình họ nhanh chóng hòa nhập vào cuộc sống mới và sau khi tốt nghiệp trung học, Monica đã quyết định theo đuổi ước mơ diễn xuất bằng cách theo học ngành nghệ thuật sân khấu tại Đại học Central, Florida. Năm 2004, Monica trở về Venezuela để tham gia cuộc thi Hoa hậu Venezuela như một bước đệm cho sự nghiệp diễn xuất. Sở hữu vẻ đẹp nổi bật cùng trí tuệ sắc sảo, cô đã tỏa sáng và đăng quang ngôi vị Hoa hậu vào ngày 15 tháng 9 năm 2004 khi mới 20 tuổi. Năm sau, cô đại diện cho Venezuela tham dự cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ và giành được vị trí thứ 4. Mặc dù không giành được vương miện quốc tế, danh tiếng từ cuộc thi Hoa hậu Venezuela đã mở ra cánh cửa để cô bước vào làng giải trí. Ngay sau đó, Monica nhận được nhiều lời mời tham gia các dự án phim truyền hình. Cô ra mắt với vai diễn trong bộ phim El Desprecio năm 2006 và tiếp tục khẳng định tài năng trong phim My Prima Ciela năm 2007, vai chính trong bộ phim dài tập. Sự nghiệp của Monica đang trên đà phát triển rực rỡ. Vẻ đẹp, tài năng diễn xuất cùng tính cách gần gũi thân thiện đã giúp cô nhanh chóng chiếm được cảm tình của công chúng và trở thành một trong những ngôi sao được yêu mến nhất tại Venezuela. Phim truyền hình dài tập vốn rất phổ biến ở Nam Mỹ đã trở thành bệ phóng hoàn hảo cho sự nghiệp của Monica, hứa hẹn một tương lai tươi sáng phía trước. Trong cuộc sống riêng tư, Monica đã tìm thấy tình yêu đích thực với Thomas Henry Berry, một doanh nhân người Anh, người đã sống tại Venezuela từ khi 7 tuổi. Họ kết hôn vào tháng 6 năm 2008 và định cư tại Miami. Hạnh phúc càng trọn vẹn hơn khi con gái Maya ra đời vào tháng 10 cùng năm. Từ đó, Monica quyết định tạm gác lại sự nghiệp để chăm sóc con gái nhỏ, nhưng niềm đam mê diễn xuất vẫn luôn cháy bỏng trong cô. Năm 2009, Monica quay lại màn ảnh với bộ phim Cold Luna, Cold Sol và tiếp tục gây ấn tượng mạnh với tài năng diễn xuất thiên bẩm. Đặc biệt, năm 2010 đã đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp của cô với vai diễn đầy thử thách trong bộ phim Queen Cielo Me Explique. Tiếp theo, cô nhận vai chính trong La Mujer Perfecta, nơi hóa thân thành một người mẹ có con mắc hội chứng Asperger, một dạng rối loạn phát triển thần kinh thuộc phổ tự kỷ. Vai diễn này không chỉ mang lại thành công vang dội cho Monica, mà còn khiến cô gần gũi hơn với cộng đồng khi trở thành người phát ngôn cho Hiệp hội Venezuela hỗ trợ những người mắc hội chứng Asperger. Danh tiếng của Monica ngày càng lớn, cô trở thành con cưng của Venezuela, nhận được tình cảm yêu mến từ công chúng. Sự nghiệp của cô tiếp tục thăng hoa với hàng loạt dự án phim truyền hình nổi bật. Năm 2011, Monica ký hợp đồng với Telemundo Network, kênh truyền hình tiếng Tây Ban Nha hàng đầu tại Mỹ, đánh dấu bước ngoặt quan trọng trên con đường sự nghiệp quốc tế. Tuy nhiên, giữa sự nghiệp đang trên đà phát triển, cuộc sống cá nhân của cô lại đối mặt với những sóng gió. Cuộc hôn nhân của Monica và Thomas bắt đầu rạn nứt và dẫn đến ly hôn vào năm 2012. Dù vậy, họ vẫn duy trì một mối quan hệ tốt đẹp vì con gái Maya và cùng nhau chia sẻ trách nhiệm nuôi dạy con một cách hòa bình. Cách Monica xử lý chuyện hôn nhân tan vỡ với sự chín chắn và trưởng thành đã khiến công chúng thêm yêu mến và ngưỡng mộ cô. Monica Spear không chỉ là một nữ diễn viên tài năng xinh đẹp, mà còn là một người phụ nữ bản lĩnh, giàu lòng nhân ái,
xứng đáng với danh xưng biểu tượng sắc đẹp của Venezuela. Năm 2013, Monica trở lại màn ảnh với Passion Prohibida, bộ phim quay tại Miami, phiên bản làm lại từ một series truyền hình Thổ Nhĩ Kỳ đình đám năm 2008. Vai diễn trong bộ phim này đã giúp cô nhận được đề cử tại Premios do Mundo 2013, giải thưởng thường niên danh giá dành cho các nghệ sĩ Latin. Dù không giành chiến thắng, đề cử này đã giúp Monica vượt ra ngoài biên giới Venezuela, mở ra nhiều cơ hội hợp tác quốc tế, đặc biệt là tại thị trường Mỹ, nơi cô có lợi thế với khả năng nói thành thạo tiếng Anh và tiếng Pháp bên cạnh tiếng mẹ đẻ. 2013 cũng chứng kiến một sự kiện bất ngờ, sự tái hợp của Monica và Thomas. Mối quan hệ tốt đẹp hậu ly hôn và tình yêu vẫn còn mãnh liệt đã thúc đẩy họ cho nhau một cơ hội thứ hai. Để kỷ niệm sự hàn gắn, họ quyết định đưa con gái Maya trở về Venezuela, quê hương mà Monica luôn yêu mến. Mặc dù trước đó cô đã quyết định rời bỏ Venezuela để con gái có một tuổi thơ bình yên, tránh xa những bất ổn xã hội và tỷ lệ tội phạm cao, nhưng Monica vẫn mong muốn Maya được khám phá vẻ đẹp của quê hương mình. Thomas cũng ủng hộ quyết định này bởi anh đã có một tuổi thơ gắn liền với Venezuela và gia đình anh vẫn sống tại Caracas. Chuyến đi này không chỉ là một kỳ nghỉ mà còn là cơ hội để gia đình họ tìm lại hạnh phúc và xây dựng những kỷ niệm đẹp trên mảnh đất quê hương. Tháng 11 năm 2013, gia đình Monica bắt đầu hành trình khám phá Venezuela bằng một chuyến road trip kéo dài vài tháng, bắt đầu từ miền Bắc. Monica hào hứng chia sẻ những khoảnh khắc tuyệt vời của chuyến đi, từ phong cảnh thiên nhiên hùng vĩ đến những trải nghiệm văn hóa đặc sắc trên Instagram cá nhân. Chuyến đi tràn ngập niềm vui và tiếng cười, ghi lại những kỷ niệm đẹp đẽ của gia đình nhỏ. Và đêm ngày 6 tháng 1 năm 2014, sau khi đi qua Los Llanos và Mérida, gia đình Monica tiếp tục hành trình về phía trung tâm đất nước. Khoảng 10 giờ 30 phút tối, khi đang lưu thông trên đường cao tốc nối Valencia và Puerto Cabello, chiếc Toyota Corolla của họ gặp sự cố bất ngờ. Một bánh xe va phải vật cản trên đường, làm lốp xe xẹp và vành xe bị biến dạng, khiến chiếc xe không thể tiếp tục di chuyển. Thomas xuống xe kiểm tra và nhận ra rằng cả lốp và vành đều cần thay thế, nhưng do thiếu sáng và không có dụng cụ sửa chữa, việc tự xử lý là không thể. Monica vội vã gọi đến tổng đài khẩn cấp yêu cầu cứu hộ, nhưng nhận được thông báo rằng không có xe cứu hộ nào sẵn sàng. Không khí vui vẻ trong xe bỗng trở nên nặng nề. Thay vào đó là lo lắng và bất an khi gia đình họ mắc kẹt giữa đêm tối trên một con đường cao tốc vắng vẻ. Khoảng 15 phút sau, một chiếc xe cứu hộ cùng một thợ máy và phụ tá đến hiện trường. Monica trình bày sự cố và hỏi liệu họ có thể thay lốp xe ngay tại chỗ hay không. Tuy nhiên, người thợ máy cảnh báo về mức độ nguy hiểm của khu vực, đặc biệt là vào ban đêm, giải thích rằng đường cao tốc Valencia-Puerto Cabello nổi tiếng là điểm nóng của các vụ cướp bóc. Ông ta cho biết bọn tội phạm thường xài đinh hoặc vật sắc nhọn để làm hỏng lốp xe, sau đó tấn công và cướp bóc tài sản của những người bị nạn. Để đảm bảo an toàn, người thợ máy đề nghị họ quay lại xe và sẽ kéo xe của họ đến đồn cảnh sát cách đó khoảng 2 km, nơi an toàn hơn và có đủ ánh sáng để thay lốp. Monica và Thomas đồng ý với phương án này. Cả gia đình quay lại xe và được xe cứu hộ kéo đi. Tuy nhiên, ngay khi người thợ máy chuẩn bị lên xe của mình, một nhóm 5 đến 6 tên côn đồ có vũ trang bất ngờ xuất hiện từ bụi rậm và lao về phía họ. Có hai lời kể khác nhau về những gì đã xảy ra tiếp theo. Theo lời khai chính thức của cảnh sát, hai người thợ máy đã hoảng loạn bỏ chạy với tài xế xe cứu hộ chạy về một hướng và phụ tá chạy theo hướng khác sau khi suýt bị bắn. Gia đình Monica bị bỏ lại trên thùng xe cứu hộ, đối mặt với bọn côn đồ hung hãn. Chúng uy hiếp, ép họ mở cửa kính xe và cướp đi những tài sản có giá trị như máy ảnh, tiền bạc. Sau khi cướp bóc, một tên trong nhóm đã bắn 7 phát đạn vào xe. Thomas trúng đạn ở ngực, Monica trúng đạn ở nách và chân, còn bé Maya bị thương ở chân. Sau khi gây án, bọn côn đồ nhanh chóng tẩu thoát. Một lời kể khác cho rằng khi bọn côn đồ bắt đầu cướp bóc, người thợ máy đã rút súng chống trả. Trong cuộc đấu súng, một tên côn đồ bắn về phía người thợ máy nhưng trúng vào chiếc xe, khiến Monica và Thomas tử vong, còn Maya bị thương. Dù có nổ súng hay không, kết cục bi thảm vẫn xảy ra. Sau khi bọn côn đồ bỏ trốn với tài sản, tài xế xe cứu hộ đã đến đồn cảnh sát cách đó 2 km để báo án, trong khi phụ tá của anh ta trốn trong bụi cây. Cảnh sát và người thợ máy nhanh chóng quay lại hiện trường và phát hiện thi thể của Monica và Thomas trên ghế xe trước. Maya mặc dù vẫn còn sống nhưng bị thương nặng và mất nhiều máu.
Cô bé được đưa đến bệnh viện Puerto Cabello cấp cứu vào khoảng 11 giờ đêm. Danh tính các nạn nhân chưa được xác định ngay lập tức vì trời tối, nhưng khi lực lượng cảnh sát tăng cường đến hiện trường, Monica Spear, nữ diễn viên nổi tiếng của Venezuela, mới được nhận diện. Tin tức về vụ án mạng của con cưng Venezuela và chồng cô nhanh chóng lan truyền, gây chấn động khắp đất nước. Trước sự qua đời đột ngột của nữ diễn viên Monica Spear, kênh truyền hình quốc tế Telemundo đã nhanh chóng đăng tải thông cáo trên các nền tảng xã hội để tưởng nhớ cô. Trong những ngày sau bi kịch, hàng trăm nghệ sĩ bày tỏ nỗi đau thương sâu sắc. Nhà lãnh đạo Venezuela Nicolás Maduro cũng lên tiếng bày tỏ sự quan tâm về vụ việc. Sự kiện đã thổi bùng những lo ngại về tình hình an ninh đáng báo động tại quốc gia Nam Mỹ này. Venezuela hiện được xem là một trong những điểm nóng tội phạm trên thế giới, với tỷ lệ án mạng lên tới 70 vụ trên 100.000 dân. Các nhóm tội phạm hoành hành đã khiến hàng triệu người dân sống trong sợ hãi liên tục. Theo thống kê báo chí, trên tuyến đường cao tốc nơi gia đình nạn nhân gặp nạn, trung bình mỗi tháng xảy ra khoảng 10 vụ tấn công tương tự, không ít trong số đó dẫn đến thiệt hại về người. Vụ án còn gây ra những tranh cãi gay gắt về trách nhiệm của các cơ quan chức năng. Nhiều người đặt câu hỏi về cách thức xử lý cuộc gọi khẩn cấp của nạn nhân tới tổng đài. Với mức độ nguy hiểm đã được biết rõ của khu vực, lẽ ra hệ thống cứu hộ phải có những biện pháp can thiệp nhanh chóng và quyết liệt hơn, như điều động đội tuần tra để bảo vệ gia đình trong thời gian chờ đợi. Sau sự việc, 2 nhân viên trực tổng đài đã bị sa thải vì được cho là đã tắc trách trong nhiệm vụ. Lễ tang của Monica Spear và Thomas Henry Berry diễn ra tại thành phố Caracas vào ngày 10 tháng 1 năm 2014 với sự tham dự đông đảo của người dân đến tiễn biệt. Số lượng người đưa tang quá đông đã gây nên tình trạng ùn tắc giao thông nghiêm trọng tại khu vực nghĩa trang, khiến buổi lễ phải hoãn lại 2 giờ đồng hồ. Sau những giờ phút đau thương, linh cữu của cặp vợ chồng đã được đưa vào nơi an nghỉ cuối cùng. Theo nguyện vọng của cả hai gia đình, Monica và chồng cũ Thomas Berry được an táng cạnh nhau, thể hiện tình cảm sâu sắc giữa hai người. Trong giây phút đau buồn, cha của Monica đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến những người đã đến chia sẻ nỗi mất mát. Ông cũng tiết lộ kế hoạch sẽ sớm đưa cháu gái Maya về Mỹ để được chăm sóc và nuôi dưỡng trong môi trường an toàn. Ngay sau khi vụ án mạng của Monica Spear xảy ra, cuộc điều tra được khẩn trương triển khai vào ngày 7 tháng 1. Với những nỗ lực không mệt mỏi, lực lượng cảnh sát đã nhanh chóng làm rõ sự việc. Sau quá trình thẩm vấn gần 300 đối tượng, nhóm tội phạm khét tiếng Los Sanguinarios, những kẻ hoạt động lâu năm trong khu vực, đã được xác định là thủ phạm chính. Phương thức hoạt động của nhóm tội phạm này vô cùng manh động. Chúng thường rải đinh trên đường vào ban đêm, rồi ẩn mình trong bụi rậm, chờ các phương tiện bị hỏng lốp để tiến hành cướp bóc và sát hại nạn nhân. Ban đầu, Tổng thống Nicolás Maduro đưa ra giả thuyết về khả năng đây là vụ ám sát do tính chất dã man của vụ án. Tuy nhiên, kết luận của các điều tra viên cho thấy sự việc có nhiều điểm tương đồng với các vụ tấn công khác trong khu vực, cho rằng đây có thể chỉ là một vụ cướp đi quá xa. Trước làn sóng phẫn nộ từ công chúng và các cuộc biểu tình phản đối tình trạng bất an trên toàn quốc sau bi kịch của Monica Spear, Tổng thống Maduro đã ra lệnh cho các cơ quan chức năng khẩn trương truy quét và triệt phá nhóm tội phạm Los Sanguinarios. Động thái này được coi như một nỗ lực nhằm xoa dịu sự căm phẫn của dư luận và đối phó với những chỉ trích về khả năng ứng phó khủng hoảng an ninh của chính phủ. Chỉ 2 ngày sau vụ án mạng, tức ngày 9 tháng 1 năm 2014, cảnh sát đã bắt giữ 7 nghi phạm, bao gồm 2 trẻ vị thành niên, hé lộ sự liên quan của băng đảng Los Sanguinarios. Cuộc điều tra phức tạp kéo dài tới tháng 1 năm 2015 đã dẫn đến việc bắt giữ tổng cộng 11 tên, bao gồm thủ lĩnh băng đảng Leonardo Marcano Lugo và kẻ trực tiếp nổ súng là Gerardo Contreras Alvarez, biệt danh là El Gato. Trong quá trình thẩm vấn, El Gato thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Hắn khai rằng vào đêm xảy ra vụ án, hắn và đồng bọn đã lên kế hoạch cướp bóc bằng cách đặt đá nhọn lên đường để tạo sự cố cho các phương tiện. Khi xe của Monica và Thomas mắc bẫy, chúng đã ra tay hành động bất chấp sự xuất hiện của xe cứu hộ. Gerardo cho rằng Monica im lặng trong sợ hãi, còn Thomas có nói chuyện nhưng hắn không hiểu vì Thomas nói tiếng nước ngoài. Trong lúc đồng bọn bắn về phía 2 người thợ máy đang bỏ chạy, El Gato đã bắn nhiều phát vào Monica và Thomas trước khi cả nhóm tẩu thoát. El Gato khẳng định hắn không cố ý sát hại Monica và không biết danh tính của cô cho đến khi xem tin tức vào ngày hôm sau. Hắn hoảng sợ khi nhận ra mức độ nghiêm trọng của vụ án và biết rằng cảnh sát sẽ truy lùng ráo riết. Phiên tòa xét xử các nghi phạm diễn ra trong nhiều năm với nhiều tình tiết phức tạp.
Một số nghi phạm bị kết án tù từ 10 đến 30 năm cho các tội danh giết người, cướp của, tham gia băng đảng tội phạm và tiêu thụ tài sản phạm pháp. 2 nghi phạm vị thành niên nhận mức án tối đa theo luật dành cho trẻ vị thành niên là 4 năm tù giam và 6 tháng quản chế. El Gato bị kết án 26 năm tù giam vào năm 2015. Tuy nhiên, hắn ta đã chết vì bệnh lao trong tù vào năm 2020. Đáng buồn thay, hắn ta chưa bao giờ tỏ ra hối hận về tội ác của mình, thậm chí còn tự hào vì được các tù nhân khác kính nể. Về phần Maya, con gái của Monica và Thomas, cô bé đã được chú ruột Ricardo và vợ là Daniela nhận nuôi vào tháng 8 năm 2022 và hiện đang sống tại Mỹ. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng cha mẹ bị tấn công, Maya Berry Spear khi ấy còn quá nhỏ để hiểu hết được mức độ tàn bạo của vụ việc. Phải mất một thời gian sau khi được cứu sống, cô bé mới biết được sự thật đau lòng về sự ra đi của cha mẹ. Tuy nhiên, vượt lên trên nỗi đau mất mát và ám ảnh quá khứ, Maya đã chứng tỏ một nghị lực sống phi thường, khiến nhiều người phải thán phục. Cô bé 16 tuổi được nhận xét là thông minh học giỏi với thành tích xuất sắc ở các môn toán, ngữ văn và âm nhạc. Không chỉ thừa hưởng trí tuệ, Maya còn sở hữu nhan sắc rạng rỡ, được ví như là bản sao hoàn hảo của người mẹ quá cố. Trên trang Instagram cá nhân, Maya thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc đời thường, thể hiện niềm đam mê nhiếp ảnh và tình yêu thiên nhiên qua những chuyến du lịch cùng người thân và bạn bè. Cô bé cũng thường xuyên đăng tải hình ảnh của cha mẹ để tưởng nhớ về họ. Dù lớn lên ở Mỹ, Maya vẫn luôn hướng về quê hương Venezuela, nơi mẹ cô đã sinh ra và gây dựng sự nghiệp rực rỡ. Vụ án mạng của Monica Spear đã trở thành một trong những vụ án gây chấn động nhất trong lịch sử Venezuela, tốn không ít giấy mực của báo chí trong nước và quốc tế. Monica, con cưng của Venezuela, đã bị cướp đi sinh mạng một cách oan uổng, làm phơi bày một thực trạng bất an đáng báo động tại nước này. Bi kịch của Monica và Thomas sẽ mãi là một vết thương lòng không thể phai mờ trong ký ức của người dân Venezuela. Đêm định mệnh mùa đông năm 2014 đã vĩnh viễn chia lìa một gia đình hạnh phúc, để lại nỗi đau khôn nguôi và sự tiếc thương vô hạn cho một ngôi sao sáng đã vụt tắt quá sớm. Dù bi kịch đã xảy ra, cuộc sống vẫn tiếp diễn. Maya giờ đây dưới sự yêu thương và che chở của gia đình mới, đang dần trưởng thành và hướng đến một tương lai tươi sáng. Cô bé mang trong mình di sản của mẹ, không chỉ là vẻ đẹp hình thể mà còn là lòng nhân ái, sự mạnh mẽ và niềm đam mê cuộc sống. Những ký ức về cha mẹ, về quê hương Venezuela sẽ mãi là một phần quan trọng trong cuộc đời Maya, tiếp thêm sức mạnh cho cô bé trên hành trình trưởng thành. Và chắc chắn ở một nơi nào đó, Monica Spear vẫn sẽ luôn mỉm cười, tự hào về cô con gái bé bỏng của mình, người đã vượt qua mọi thử thách và tiếp tục bước đi vững vàng trên con đường đời. 3. Vụ án Chloe Ailing bị bắt cóc, giao bán 300.000 đô la Mỹ trên Dark Web. Vào tháng 11 năm 2014, một bi kịch đau lòng đã làm rung chuyển đất nước Honduras nhỏ bé ở Trung Mỹ. Maria Jose Alvarado, nữ hoa hậu quốc gia xinh đẹp 19 tuổi, đang trong quá trình chuẩn bị đại diện đất nước tham dự cuộc thi Hoa hậu Thế giới tại London, bỗng nhiên mất tích một cách bí ẩn. Cùng biến mất với cô còn có người chị gái Sophia, sau khi cả hai tham dự một buổi tiệc sinh nhật. Những gì ban đầu chỉ là một vụ mất tích bí ẩn dần dần hé lộ một câu chuyện bi thương vì tình yêu độc hại, sự ghen tuông mù quáng và bạo lực tột cùng. Vụ án này không chỉ thu hút sự chú ý của truyền thông quốc tế mà còn phơi bày mặt tối của một quốc gia đang chìm trong bạo lực. Nằm giữa El Salvador, Guatemala và Belize, Honduras chìm trong bạo lực băng đảng, chiến tranh ma túy và tham nhũng triền miên suốt nhiều thập kỷ. Tình trạng bất ổn này khiến du lịch sụt giảm nghiêm trọng và nhiều người dân Honduras buộc phải rời bỏ quê hương, tìm kiếm cuộc sống tốt đẹp hơn ở Belize hoặc thậm chí liều mình vượt biên trái phép sang Mỹ. Bất chấp hoàn cảnh khó khăn, gia đình Alvarado vẫn chọn bám trụ lại quê nhà. Họ sống giản dị tại thị trấn Santa Barbara. Teresa và Oscar kết hôn và sinh ra hai cô con gái Karina và Sofia. Cuộc sống tại một trong những quốc gia nghèo nhất Mỹ Latin vốn đã chật vật, lại càng thêm khốn khó khi Maria Jose Alvarado Munoz, cô con gái út chào đời vào ngày 19 tháng 7 năm 1995, đúng thời điểm nền kinh tế Honduras rơi vào khủng hoảng do lạm phát phi mã. Giá cả leo thang, công việc khan hiếm, người dân chủ yếu sống dựa vào nông nghiệp, trồng cà phê và chuối với mức lương ít ỏi, chỉ khoảng 200 lempira mỗi ngày. Trong cơn bỉ cực, nhiều người Honduras đã lựa chọn con đường tắt, dấn thân vào tội ác, gia nhập các băng đảng để mưu sinh. Tuy cuộc sống khó khăn, gia đình Alvarado vẫn luôn đề cao giáo dục và dạy dỗ con cái sống lương thiện.
Dù không dư giả, Oscar vẫn luôn nhắc nhở các con về tầm quan trọng của lòng tốt và sự lễ phép, đồng thời không né tránh sự thật khắc nghiệt của xã hội bên ngoài. Thời gian trôi qua, ba chị em nhà Alvarado đều trưởng thành xinh đẹp và thông minh. Nhận thấy tố chất nổi bật của Maria Jose, gia đình đã khuyến khích cô tham gia các cuộc thi sắc đẹp. Năm 15 tuổi, Maria Jose lần đầu tiên bước lên sân khấu và nhanh chóng bén duyên với thế giới nhan sắc. Năm 2012, ở tuổi 17, Maria Jose giành ngôi vị Á hậu 2 tại cuộc thi Hoa hậu Teen Honduras. Danh hiệu này đã mở ra cho cô nhiều cơ hội làm người mẫu và đóng quảng cáo. Công việc mới đòi hỏi Maria Jose phải chuyển đến sống tại Tegucigalpa, thủ đô của Honduras. Tuy nhiên, hạnh phúc ngắn chẳng tày gang. Oscar, trụ cột của gia đình Alvarado, được chẩn đoán mắc bệnh ung thư. Suốt nhiều tháng trời, Maria Jose cùng gia đình sát cánh bên nhau, hy vọng vào một phép màu. Nhưng rồi 6 tháng sau, Oscar qua đời, để lại nỗi đau khôn nguôi cho Teresa và các con. Teresa suy sụp tinh thần, rơi vào trầm cảm. Sự mất mát to lớn cũng ảnh hưởng đến Karina và Sofia, khiến tính cách của hai chị gái Maria Jose thay đổi. Giữa những biến cố cuộc đời, sân khấu sắc đẹp trở thành nơi Maria Jose tìm thấy niềm an ủi và quên đi những muộn phiền. Năm 19 tuổi, Maria Jose quyết định chinh phục ngôi vị cao nhất tại cuộc thi Hoa hậu Honduras. Dù là một trong những thí sinh trẻ tuổi, Maria Jose vẫn tỏa sáng với sự tự tin và bản lĩnh. Cô tự tin sải bước trong trang phục dạ hội, áo tắm và thể hiện tài năng ấn tượng. Trong phần thi ứng xử, Maria Jose chinh phục ban giám khảo bằng những câu trả lời thông minh và sắc sảo. Sau gần 3 giờ tranh tài căng thẳng, Maria Jose đã làm nên kỳ tích, vượt qua 18 thí sinh khác để đăng quang Hoa hậu Honduras 2014. Chiến thắng này đã mở ra một chương mới trong cuộc đời Maria Jose. Cô trở thành gương mặt quen thuộc trên các phương tiện truyền thông, nhận được vô số lời mời làm người mẫu, đóng quảng cáo và có thể tự chủ tài chính, hỗ trợ gia đình. Cô còn tham gia chương trình truyền hình thực tế nổi tiếng El Show XO da Dinero. Thành công của Maria Jose không chỉ mang lại niềm tự hào cho gia đình mà còn giúp mẹ cô vượt qua nỗi đau mất chồng. Những người thân thiết với Maria Jose đều khẳng định rằng dù đạt được danh tiếng, cô vẫn giữ được đức tính khiêm nhường và lòng nhân ái. Salvador Nasrallah, giám đốc chương trình XO da Dinero mà Maria Jose từng tham gia, mô tả cô là một người trầm tính, trung thực và luôn tránh xa những rắc rối. Bạn bè cũng nhận xét Maria Jose là một cô gái thông minh, hoạt bát và tràn đầy nhiệt huyết. Bà Teresa Munoz, mẹ của Maria Jose, chia sẻ rằng từ thuở nhỏ, con gái bà đã rất yêu thích các cuộc thi Hoa hậu. Cả gia đình gồm bà Teresa và 3 cô con gái thường xuyên theo dõi các chương trình này trên truyền hình. Maria Jose từng thổ lộ với mẹ rằng một ngày nào đó con sẽ trở thành Hoa hậu Honduras. Ước mơ ấy đã thành hiện thực và với danh hiệu Hoa hậu Honduras, Maria Jose đã giành được tấm vé đại diện cho đất nước tham dự vòng chung kết Hoa hậu Thế giới tại Anh vào tháng 12 năm 2014. Trước đó, Hoa hậu Maria Jose dự định dành vài ngày ở Santa Barbara, sau đó gặp nhà thiết kế trang phục vào ngày 16 tháng 11 để chuẩn bị cho cuộc thi quan trọng sắp tới. Trên trang web chính thức của Miss World, Maria Jose được giới thiệu là một cô gái yêu thích bóng đá, bóng chuyền và có khát khao trở thành một nhà ngoại giao để quảng bá hình ảnh tốt đẹp về văn hóa và con người Honduras đến bạn bè quốc tế. Thế nhưng bi kịch đã ập đến, cướp đi sinh mạng của cô gái trẻ, khiến giấc mơ mang vinh quang về cho quê hương của Maria Jose mãi mãi dang dở. Ngày 14 tháng 11, nỗi lo lắng bao trùm lấy bà Teresa khi cả Sofia và Maria Jose đều không trở về nhà như thường lệ. Bà cố gắng gọi điện cho Sofia nhưng không liên lạc được vì điện thoại của cô vẫn ở trong phòng. Liên lạc với trường học của Maria Jose, bà Teresa càng thêm hoảng loạn khi biết con gái không hề đến dự kỳ thi. Sau khi xác nhận không ai nhìn thấy Maria Jose, bà Teresa quyết định đến đồn cảnh sát trình báo về sự mất tích bí ẩn của hai con. Ban đầu, cảnh sát nghi ngờ đây là một vụ bắt cóc, nhưng giả thuyết này nhanh chóng bị loại bỏ vì không hề có bất kỳ yêu cầu tiền chuộc nào. Dù lực lượng cảnh sát Honduras thường không được đánh giá cao, nhưng do tính chất nghiêm trọng của vụ việc và danh tiếng của Maria Jose, một đội đặc nhiệm đã được thành lập để tập trung điều tra. Hơn một tuần trôi qua trong vô vọng, cuối cùng cảnh sát đã bắt giữ Plutarco Antonio Ruiz, một nghi phạm có liên quan đến sự mất tích của hai chị em. Dư luận Honduras bàng hoàng và đặt ra câu hỏi lớn: tại sao lại có kẻ muốn hãm hại hai cô gái trẻ xinh đẹp và tài năng này? Trong khi dư luận Honduras còn đang hoang mang tìm kiếm câu trả lời, bà Teresa, mẹ của Maria Jose, đã linh cảm thấy điều chẳng lành về Antonio. Để hiểu rõ hơn về diễn biến vụ án, chúng ta cần quay lại và xem xét
mối quan hệ giữa hai chị em Maria Jose và Sofia. Dù cách nhau 5 tuổi, Sofia luôn hết lòng ủng hộ sự nghiệp của em gái và tình cảm giữa họ vô cùng khăng khít. Tuy nhiên, trái ngược với cuộc sống có phần êm đềm của Maria Jose, Sofia lại trải qua nhiều bất hạnh. Ở tuổi 23, dường như bi kịch luôn đeo bám cô gái trẻ. Sau khi mất cha vào năm 2012, Sofia quá đau buồn nên đã chuyển đến sống cùng bạn trai. Nhưng chỉ một năm sau, vào năm 2013, bạn trai cô lại bị sát hại dã man. Mất đi hai người thân yêu liên tiếp trong thời gian ngắn đã khiến Sofia suy sụp hoàn toàn. Sau một thời gian dài chìm trong đau khổ, Sofia bỗng nhiên vui vẻ trở lại, khiến gia đình không khỏi ngạc nhiên. Khi được hỏi, Sofia chia sẻ niềm hạnh phúc mới của cô từ Plutarco Antonio Ruiz, người bạn trai mới quen. Hai người gặp nhau tại trường học nơi Sofia làm gia sư cho những học viên lớn tuổi muốn lấy bằng tốt nghiệp trung học. Dù Antonio hơn Sofia gần 10 tuổi, cô vẫn say đắm anh ta bởi vẻ ngoài lịch thiệp và sự quan tâm chu đáo. Họ bắt đầu hẹn hò, thường xuyên lui tới những nhà hàng sang trọng và Sofia luôn nhận được những món quà xa xỉ từ Antonio. Sofia tin rằng Antonio chính là định mệnh của đời mình và cô đã đưa anh ta về ra mắt gia đình. Thế nhưng bà Teresa lại không hề ủng hộ mối quan hệ này. Trong một cuộc phỏng vấn, bà bày tỏ sự bất an và linh cảm không tốt về Antonio. Như đã đề cập, Antonio, 34 tuổi, thậm chí còn chưa tốt nghiệp trung học. Việc Sofia thường xuyên nhận được những món quà đắt tiền từ anh ta khiến bà Teresa nghi ngờ và quyết tâm tìm hiểu về công việc của Antonio. Mặc dù bà Teresa gặng hỏi nhiều lần, Sofia vẫn luôn lảng tránh, nói rằng công việc của Antonio rất phức tạp và không thể tiết lộ. Không bằng lòng với câu trả lời mập mờ, bà Teresa âm thầm điều tra và phát hiện ra sự thật kinh hoàng. Linh cảm của bà đã đúng. Hắn ta là thành viên của một băng đảng mai thúy. Bà Teresa vội vàng cảnh báo Sofia về thân phận thật sự của Antonio, nhưng Sofia lại cho rằng mẹ mình đang cố tình phá hoại tình yêu của cô. Cô phớt lờ lời khuyên của mẹ và tiếp tục mối quan hệ với Antonio. Tuy nhiên, sự thật không thể che giấu mãi mãi. Càng gắn bó, Sofia càng nhận ra bản chất thật của Antonio, một kẻ ích kỷ, chiếm hữu và có xu hướng bạo lực khi không được chiều theo ý muốn. Ghen tuông mù quáng, Antonio thậm chí còn cấm Sofia giao tiếp với bất kỳ đồng nghiệp nam nào. Mặc dù nhiều lần muốn chấm dứt mối quan hệ độc hại này, Sofia vẫn cứ dây dưa quay lại với Antonio. Hắn ta tận dụng sự yếu đuối của Sofia để thao túng, lăng mạ và hành hạ cô cả về thể xác lẫn tinh thần. Dần dần Sofia bị cô lập và tin vào lời nói dối của Antonio rằng không ai khác trên đời này có thể yêu thương cô. Bạn bè, đồng nghiệp và ngay cả bà Teresa đều ra sức khuyên nhủ Sofia rời bỏ Antonio, tìm kiếm một người đàn ông xứng đáng hơn với tuổi trẻ, nhan sắc và học thức của cô. Tuy nhiên, những lời khuyên chân thành ấy đều bị Sofia bỏ ngoài tai. Mối tình kéo dài với Antonio cùng với những tổn thương tinh thần mà hắn gây ra đã khiến cô mất niềm tin vào bản thân và cho rằng sẽ không ai khác có thể chấp nhận mình. Dù chứng kiến mối quan hệ độc hại này, những người xung quanh Sofia chỉ còn biết hy vọng một ngày nào đó Antonio sẽ thay đổi. Gần một năm sau, Sofia tuyên bố đã chấm dứt mối quan hệ với Antonio sau khi phát hiện hắn ta lén lút qua lại với một cô gái 16 tuổi và khiến cô bé mang thai. Nhờ sự động viên và hỗ trợ từ bạn bè, Sofia dần dần lấy lại thăng bằng trong cuộc sống, bắt đầu tận hưởng những buổi tối vui vẻ tại các câu lạc bộ. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang, mọi người lại bàng hoàng khi biết tin Sofia đã quay lại với Antonio. Không ai biết lý do chính xác, nhưng bà Teresa nghi ngờ rằng con gái mình đã bị Antonio đe dọa. Dù nguyên nhân là gì thì rõ ràng là Antonio không hề quan tâm đến cảm xúc hay suy nghĩ của bất kỳ ai. Tháng 11 năm 2014, Antonio tổ chức tiệc sinh nhật tại Agua Azul, một nhà hàng ở gần Santa Barbara. Bữa tiệc có đông người tham dự, trong đó có Sofia, được tài xế riêng của Antonio đưa đến. Theo lời khai của Antonio, Sofia đến nhà hàng vào ngày 14 tháng 11 nhưng đã rời đi vào khoảng 7 giờ tối. Vì đây là địa điểm cuối cùng Sofia được nhìn thấy, cảnh sát đã tiến hành điều tra tại nhà hàng. Tuy nhiên, chủ nhà hàng và vợ anh ta đã ngăn cản cảnh sát vào bên trong. Sau đó họ bị triệu tập đến đồn cảnh sát để thẩm vấn, nhưng cả hai đều phủ nhận mọi liên quan đến việc mất tích của Sofia. Bước ngoặt của vụ án xảy ra khi một nhân chứng khai rằng đã nghe thấy tiếng súng nổ vào tối ngày 14 tháng 11 nhưng không để ý vì đó là chuyện thường xuyên xảy ra ở Honduras. Với lời khai này, cảnh sát đã xin được lệnh khám xét nhà hàng và phát hiện vết đạn trên sàn. Đội pháp y sử dụng luminol và phát hiện ra một lượng máu lớn đã bị tẩy xóa bằng hóa chất. Trước bằng chứng không thể chối cãi, chủ nhà hàng buộc phải khai nhận. Lo sợ bị kết tội đồng lõa, họ đã thỏa thuận với công tố viên
nhận tội để được giảm án. Lời khai của họ đã vén màn sự thật kinh hoàng. Chính Antonio đã ra tay sát hại cả hai chị em ngay tại nhà hàng, nhưng họ không biết thi thể đã bị giấu ở đâu. Ngay lập tức, cảnh sát đã bắt giữ Antonio và vệ sĩ riêng của hắn. Ban đầu người vệ sĩ một mực phủ nhận, nhưng cuối cùng đã phải cúi đầu nhận tội trước những lời khai của Antonio. Theo lời khai của Antonio, hắn muốn bữa tiệc sinh nhật của mình trở nên thật đặc biệt nên đã nhờ Sofia mời em gái Maria Jose đến tham dự. Ban đầu Maria Jose từ chối vì lịch trình bận rộn. Cô không muốn tham gia bữa tiệc, không có thiện cảm với Antonio và quan trọng hơn là cô cần tập trung chuẩn bị cho cuộc thi Hoa hậu Thế giới sắp tới ở London cũng như kỳ thi tốt nghiệp đại học. Tuy nhiên trước sự nài nỉ của chị gái, Maria Jose đã đồng ý đi cùng với điều kiện họ sẽ không ở lại quá lâu. Trong quá trình thẩm vấn, Antonio khai rằng hắn đã uống rất nhiều rượu trong bữa tiệc. Khi thấy Sofia khiêu vũ với một người đàn ông khác, cơn ghen tuông trong hắn bùng nổ. Cần phải hiểu rằng trong văn hóa Mỹ Latin, khiêu vũ là một phần không thể thiếu trong các dịp lễ hội. Tuy nhiên, Antonio đã hiểu sai hành động hoàn toàn bình thường của Sofia. Hắn đã khai rằng Sofia đã cố gắng xoa dịu hắn, giải thích rằng giữa cô và người đàn ông kia không có bất kỳ quan hệ tình cảm nào và cầu xin hắn đừng phá hỏng bữa tiệc. Bất chấp lời giải thích của Sofia, Antonio vẫn không kiềm chế được cơn giận. Để tránh gây thêm rắc rối, Sofia quyết định rời khỏi bữa tiệc. Nhưng khi cô quay lưng bước đi thì các nhân chứng đã chứng kiến một cảnh tượng kinh hoàng. Antonio rút súng và bắn liên tiếp 8 phát vào lưng Sofia. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng, Maria Jose lao tới cứu chị gái trong tuyệt vọng. Nhưng tất cả đã quá muộn. Sofia đã trút hơi thở cuối cùng ngay tại hiện trường. Lời khai của các nhân chứng sau đó đã vẽ nên một bức tranh đầy ám ảnh. Antonio, sau khi sát hại Sofia, đã chĩa thẳng họng súng về phía Maria Jose đang gào khóc thảm thiết và lạnh lùng bóp cò, nã liên tiếp 16 phát đạn. Khách khứa trong bữa tiệc ban đầu còn choáng váng, sau đó chìm trong nỗi kinh hoàng tột độ. Một vài người cố gắng tháo chạy, nhưng Antonio với sự tàn bạo của một kẻ máu lạnh đã đe dọa gia đình họ nếu dám hé răng với cảnh sát. Lời đe dọa này không chỉ thể hiện sự tàn nhẫn của Antonio mà còn cho thấy quyền lực ngầm đáng sợ của băng đảng Mai Thúy mà hắn là thành viên. Sau khi ra lệnh cho chủ nhà hàng phi tang mọi dấu vết máu của hai chị em, Antonio sai thuộc hạ đưa thi thể lên xe tải. Chúng lái xe khoảng 300 km đến thị trấn hẻo lánh Caplotel, chôn xác hai cô gái gần bờ sông với ý đồ để thi thể phân hủy nhanh chóng, xóa sạch mọi bằng chứng. Sau đó chúng tiếp tục di chuyển đến một gara trong vùng để tẩy rửa chiếc xe, xóa sạch mọi dấu vết tội ác. Tuy nhiên do ngôi mộ được đào quá nông, cảnh sát đã nhanh chóng tìm thấy thi thể của Maria Jose và Sofia. Vụ án mạng tàn khốc ngay lập tức gây chấn động dư luận trong và ngoài nước, trở thành tâm điểm của mọi phương tiện truyền thông. Giới báo chí đổ xô tìm cách phỏng vấn Antonio, nhưng điều khiến công chúng phẫn nộ tột cùng là thái độ rừng rưng, thậm chí là nụ cười nhếch mép đầy thách thức của hắn trước ống kính. Ít ai ngờ rằng biểu cảm đó chỉ là một phần trong âm mưu thâm độc của kẻ sát nhân máu lạnh này. Tại phiên tòa xét xử năm 2017, luật sư của Antonio đã cố gắng đưa ra lời bào chữa rằng hắn hành động trong trạng thái mất kiểm soát do say rượu và nụ cười gây phẫn nộ trong bức ảnh chỉ là một phản ứng vô thức. Tuy nhiên, bồi thẩm đoàn đã kiên quyết bác bỏ lời biện hộ này. Antonio và vệ sĩ của hắn bị kết tội giết người và phải chịu mức án 45 năm tù. Trong khi đó, chủ nhà hàng nhờ thỏa thuận đã ký với công tố viên chỉ phải lãnh án 4 năm tù giam. Ngày 23 tháng 11 năm 2014, ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu Thế giới đã tổ chức một buổi lễ trang trọng để tưởng nhớ Hoa hậu Honduras Maria Jose Alvarado. Cùng năm đó, tổ chức Hoa hậu Honduras tuyên bố sẽ không cử đại diện thay thế Maria Jose tham dự cuộc thi như một hành động bày tỏ lòng tiếc thương và sự tôn trọng sâu sắc đối với người đẹp xấu số. Trong nỗi đau tột cùng, bà Teresa Munoz, mẹ của hai cô gái, đã nghẹn ngào chia sẻ vào ngày 19 tháng 11. Xin hãy mở rộng trái tim và thấu hiểu nỗi đau của gia đình tôi. Chỉ có Chúa toàn năng mới thấu hiểu tất cả. Và tôi hy vọng rằng hai con gái yêu dấu của tôi sẽ được an nghỉ nơi thiên đàng. Cái chết bi thảm của hai chị em Hoa hậu Honduras đã thổi bùng lên làn sóng phẫn nộ tại quốc gia Trung Mỹ, vốn đã nổi tiếng với những thành phố nguy hiểm bậc nhất thế giới. Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, Honduras có tỷ lệ án mạng đáng báo động, với khoảng 90 vụ án mạng trên 100.000 dân. Trung bình mỗi ngày có 3 vụ được trình báo. Santa Barbara, quê hương của Maria Jose, thậm chí còn được mệnh danh là thủ đô án mạng. Honduras không chỉ bị tàn phá bởi các băng đảng tội phạm trong nước, mà còn chịu ảnh hưởng nặng nề từ các tập đoàn Mai Thúy hùng mạnh của Mexico. Tờ La Tribuna
một tờ báo địa phương đã đăng tải bài xã luận vào ngày 19 tháng 11, nhấn mạnh sự trớ trêu trong những nỗ lực của Maria Jose nhằm cải thiện hình ảnh đất nước. Bài báo viết, Maria Jose muốn cả thế giới biết rằng Honduras là một đất nước của những con người chăm chỉ và đáng mến. Nhưng thật không may, chính viên đạn oan nghiệt đã cướp đi sinh mạng của người truyền tải thông điệp ấy, càng làm xấu thêm hình ảnh của một Honduras vốn đã được xem là quốc gia bạo lực nhất hành tinh. Câu chuyện của Maria Jose và Sofia đã khép lại, nhưng những dư âm của nó vẫn còn vang vọng. Liệu đây có phải là một bi kịch đơn lẻ hay là biểu hiện của những vấn đề xã hội sâu rộng hơn tại Honduras? Làm thế nào để ngăn chặn những bi kịch tương tự trong tương lai? 4. Vụ thảm sát gia đình Judith Bassi, ngôi sao nhí trở thành nạn nhân của chính cha mình. Đối với nhiều người, tuổi thơ là quãng thời gian diệu kỳ, nơi họ được tự do khám phá thế giới với đôi mắt trong veo và tâm hồn thuần khiết. Thế nhưng không phải ai cũng may mắn được sống trọn vẹn những năm tháng đẹp đẽ ấy. Bộ phim hoạt hình The Land Before Time, vùng đất thời tiền sử, ra mắt những năm 1980, không chỉ là tác phẩm gợi nhớ về một thời kỳ hoàng kim của điện ảnh, mà còn ẩn chứa một câu chuyện đau thương về Judith Bassi, cô bé lồng tiếng cho nhân vật khủng long Ducky đáng yêu. Đằng sau giọng nói trong trẻo ấy là một tuổi thơ bị tước đoạt quá sớm và một kết cục đẫm nước mắt mà ít người biết đến. Vậy điều gì đã xảy ra với Judith Bassi? Và tại sao câu chuyện của em lại trở thành một trong những bi kịch đau lòng nhất trong lịch sử Hollywood? Vào những năm cuối thập niên 70 tại Los Angeles, một cuộc gặp gỡ tưởng chừng ngẫu nhiên đã mở ra câu chuyện định mệnh giữa Maria, nữ phục vụ ban gốc Hungary, và Joseph Bassi. Khởi đầu từ một cử chỉ hào phóng với khoản tiền tip đáng kể, mối quan hệ của họ dần phát triển, nhưng ẩn sau đó là một Joseph với quá khứ đầy phức tạp và những điều không thật. Hai người đến từ hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Trong khi Maria lớn lên với tuổi thơ bình yên, thì Joseph lại trưởng thành trong cảnh nghèo túng tại một khu công nghiệp, nuôi dưỡng mối oán hờn sâu sắc với nguồn gốc Hungary và gia đình mình. Khi đặt chân đến Mỹ, ông ta đã dựng nên một hình tượng hoàn toàn khác, từ việc bịa đặt về việc cha mẹ qua đời đến những câu chuyện đáng sợ về bản thân, như mất một mắt trong đánh nhau hay từng vào tù vì sát hại người khác. Dù vậy, giữa xứ lạ quê người, hai tâm hồn đồng hương vẫn tìm thấy điểm chung và quyết định gắn kết đời mình, hy vọng về một cuộc hôn nhân viên mãn. Ngày 6 tháng 6 năm 1978, Judith Bassi ra đời như một món quà của số phận. Cô bé sớm bộc lộ trí thông minh vượt trội, thành thạo cả tiếng Anh lẫn tiếng Hungary và sở hữu nụ cười quyến rũ tự nhiên cùng năng khiếu diễn xuất bẩm sinh. Đối với Maria, người từng ôm ấp ước mơ diễn xuất chưa thành, Judith chính là hiện thân của những khát khao chưa được thực hiện của mình. Dù nhận thức rõ cơ hội thành công trong ngành giải trí chỉ là 1/1000, Maria vẫn quyết tâm cho con gái thử sức. Năm 1981, khi Judith vừa tròn 3 tuổi, bà đã đăng ký cho con tham gia một cuộc thi tài năng dành cho thiếu nhi, đánh dấu bước đầu tiên trên con đường theo đuổi ước mơ nghệ thuật. Sự duyên dáng và tài năng của Judith đã chinh phục hoàn toàn ban giám khảo cuộc thi năm nào. Ngay sau đó, cô bé nhận được lời mời tham gia quảng cáo cho một thương hiệu lớn, đánh dấu bước khởi đầu cho sự nghiệp diễn xuất chuyên nghiệp. Năm 1984, Judith bắt đầu tham gia các dự án điện ảnh nghiêm túc hơn, góp mặt trong bộ phim kinh dị tội phạm Fantavision, Tầm nhìn tử vong, bên cạnh những tên tuổi gạo cội từng đoạt giải Oscar như Karl Malden và Eva Maria Saint. Thành công tiếp nối thành công, Judith liên tục nhận được lời mời đóng phim và xuất hiện trong hàng loạt quảng cáo, chương trình truyền hình. Cô bé tham gia diễn xuất trong các bộ phim như Eye of the Tiger, Mắt hổ, Jaw, The Revenge, Hàm cá mập, Cuộc báo thù, và góp mặt trong series truyền hình nổi tiếng Saint Elsewhere, Bệnh viện Saint Elsewhere và The Twilight Zone, Khu vực mờ ám. Tuy nhiên, dấu ấn sâu đậm nhất mà Judith để lại trong lòng khán giả có lẽ chính là qua giọng nói trong trẻo hồn nhiên khi lồng tiếng cho các bộ phim hoạt hình kinh điển All Dogs Go to Heaven, Tất cả các chú chó lên thiên đường, và The Land Before Time, Vùng đất tiền sử. Một trong những yếu tố then chốt góp phần vào thành công của Judith chính là ngoại hình nhỏ nhắn hơn so với tuổi thật, cùng giọng nói trong trẻo ngây thơ như một đứa trẻ 3 tuổi. Điều này mang lại lợi thế đáng kể cho Judith so với các diễn viên nhí cùng trang lứa, bởi cô bé vừa sở hữu tài năng diễn xuất, lại vừa đủ trưởng thành để hiểu và thực hiện chính xác yêu cầu của đạo diễn. Tuy nhiên, đằng sau lợi thế đặc biệt ấy lại là một gánh nặng mà Judith âm thầm chịu đựng: căn bệnh thiếu hụt hormone tăng trưởng. Mặc dù được điều trị bằng hormone, nhưng khi Judith lên 6, Maria đã bị các nhà sản xuất thuyết phục ngừng việc tiêm thuốc với lý do nó sẽ cản trở sự nghiệp của cô bé. Khi Judith mất đi lợi thế về ngoại hình,
Kết quả là ở tuổi lên 10, Judith chỉ cao vỏn vẹn 1m12. Danh tiếng của Judith ngày càng lan rộng, thu nhập tăng lên đáng kể, giúp gia đình cô bé mua được một căn nhà 3 phòng ngủ tại West Hill, ngoại ô Los Angeles. Mọi thứ tưởng chừng như đang đi đúng hướng, giấc mơ Mỹ đã nằm trong tầm tay. Tuy nhiên, năm 1985 đánh dấu bước ngoặt bi kịch trong cuộc đời Judith. Joseph, cha của cô bé, thất nghiệp và rơi vào vòng xoáy nghiện ngập. Ông chìm trong cảm giác vô dụng, trở thành cái bóng lạc lõng trong chính ngôi nhà của mình, trong khi vợ và con gái bận rộn với lịch trình diễn xuất dày đặc. Sự phụ thuộc vào thu nhập của Judith khiến Joseph vừa tức giận vừa sợ hãi. Nỗi lo sợ con gái sẽ không trở về nhà sau những buổi quay phim ám ảnh ông. Nhưng khi Judith ở nhà, ông lại chìm trong sự căm ghét bản thân và con gái. Ban đầu, Joseph chỉ tìm đến rượu để giải sầu và che giấu những suy nghĩ tiêu cực. Nhưng rồi một sự việc bất ngờ đã châm ngòi cho ngọn lửa căm hận trong lòng ông bùng cháy dữ dội. Trong một bữa tiệc tại gia đình, giữa lúc Judith, ngôi sao nhí của gia đình, đang là tâm điểm của sự chú ý, Joseph lại chìm đắm trong cơn ghen tức. Cơn thịnh nộ bùng phát, ông ta kéo Judith vào bếp, la mắng và đẩy cô bé ngã xuống sàn. Quá sợ hãi, Judith đã giấu kín chuyện này với mẹ. Dù phải chịu đựng những trận đòn roi tàn nhẫn, Judith vẫn cố gắng duy trì một cuộc sống bình thường như bao đứa trẻ khác, vui vẻ chơi đùa cùng bạn bè và đam mê vẽ tranh. Nhưng bi kịch của Judith không phải là trường hợp cá biệt. Trước Maria, Joseph đã từng có một cuộc hôn nhân với Carla, một người phụ nữ Hungary nhập cư khác. Carla cũng là nạn nhân của những cơn bạo lực gia đình do Joseph gây ra, cho đến khi cô quyết định ly hôn và đưa 2 con đến Arizona. Joseph đã từng được cho cơ hội làm lại, nhưng rồi chính ông ta đã phá vỡ nó khi trong một cơn say, Joseph ném một chiếc chảo gang vào mặt Carla. Thậm chí vào tháng 12 năm 1986, Maria cũng đã từng báo cảnh sát vì bị Joseph đe dọa và hành hung. Tuy nhiên, do thiếu bằng chứng rõ ràng, vụ việc cuối cùng đã không được truy tố. Năm 1987, Judith nhận lời tham gia bộ phim You're the Revenge, Hàm Cá Mập, Cuộc Báo Thù, với bối cảnh quay tại Bahamas. Viễn cảnh 2 tháng làm việc tại vùng biển nhiệt đới xinh đẹp, xa khỏi sự đe dọa của Joseph, khiến Maria và Judith tràn ngập niềm vui và háo hức. Tuy nhiên, chính niềm vui ấy lại trở thành ngòi nổ cho cơn giận dữ của Joseph. Tâm trí hắn ta hoàn toàn bị bóng tối bao trùm, căm ghét những khoảnh khắc hạnh phúc của gia đình và muốn họ phải sống trong sự sợ hãi đau khổ. Đồng thời hắn ta lại không thể sống thiếu Judith, nguồn thu nhập chính của gia đình. Giữa đêm khuya, trong khi Maria đang say ngủ, Joseph lén vào phòng Judith với một con dao trên tay, đe dọa sẽ tìm đến và làm hại cô bé nếu Judith không trở về sau chuyến đi. Ruth Hansen, người đại diện của Judith, sau đó được nghe chính Joseph nhắc lại lời đe dọa tàn nhẫn này với Judith trước khi cô bé rời đi, khiến cô bé vô cùng hoảng loạn. Từ lúc đó, Hansen biết có điều gì đó rất không ổn đang diễn ra. Không chỉ Hansen mà nhiều người khác cũng biết về tình trạng bất ổn mà Maria và Judith phải chịu đựng. Maria thường xuyên tâm sự với bạn bè về nỗi sợ hãi của mình, trong khi Judith cũng thổ lộ với bạn cùng lớp về việc sợ phải về nhà vì người cha say xỉn, đau khổ và luôn đe dọa kết liễu mẹ mình. Mặc dù hàng xóm và bạn bè đã nhiều lần đề nghị giúp đỡ, khuyên Maria và Judith tìm đến nơi an toàn, nhưng họ đã từ chối. Một người hàng xóm thậm chí còn chia sẻ với tờ LA Times rằng Joseph đã từng nói đến 500 lần rằng sẽ ra tay với vợ mình. Bi kịch dường như đã được báo trước, nhưng không ai có thể ngăn chặn nó. Tháng 5 năm 1988, Hansen, người quản lý của Judith, chứng kiến cô bé khóc nức nở trong tuyệt vọng trước buổi thử vai. Đau lòng trước tình cảnh ấy, ông đã thuyết phục Maria đưa con gái đến gặp một nhà tâm lý học trẻ em. Sau khi thăm khám, chuyên gia đưa ra nhận định đầy lo ngại. Judith đang phải đối mặt với những vấn đề cực kỳ nghiêm trọng về lời nói, tinh thần và cảm xúc. Họ khuyến nghị Maria báo cáo vụ việc lên Sở Dịch vụ Trẻ Em. Dù đã làm theo lời khuyên của bác sĩ, nỗi sợ hãi về sự trả thù của Joseph đã khiến Maria nhanh chóng rút lại lời khai. Bà cố gắng trấn an các nhân viên xã hội rằng Judith đã an toàn nhờ quyết định ly hôn sắp tới. Thế nhưng thực tế còn đáng sợ hơn những gì bà dám thừa nhận. Maria tin chắc rằng nếu để Judith ở lại với cơ quan bảo vệ trẻ em dù chỉ một đêm, Joseph sẽ không tha thứ. Bạn bè và hàng xóm liên tục khuyên hai mẹ con nên rời khỏi thành phố, nhưng Maria hiểu rõ bản chất của chồng. Ông ta sẽ truy lùng và không từ bỏ cho đến khi tìm ra họ. Trong tình thế ngặt nghèo, Maria nghĩ ra một giải pháp tạm thời, thuê một căn hộ ở Panorama City làm nơi ẩn náu ban ngày, chỉ về nhà vào ban đêm. Con gái của Joseph từ cuộc hôn nhân trước, Audrey,
từng kể lại rằng Maria kiên quyết giữ lại ngôi nhà mà Judith đã phải làm việc vất vả để có được. Nếu có ai phải rời đi thì đó phải là ông ấy. Maria thường nói vậy. Tuy nhiên cuộc sống lẩn trốn không chỉ khiến hai mẹ con kiệt quệ mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự nghiệp đang lên của Judith, đẩy Maria vào tình thế tiến thoái lưỡng nan giữa việc bảo vệ an toàn và tương lai của con gái. Cuối cùng không thể chịu đựng thêm những ngày tháng sống trong sợ hãi, Maria quyết định sẽ nộp đơn ly hôn vào ngày hôm sau. Đáng tiếc thay, bà không thể ngờ rằng quyết tâm này lại trở thành một giọt nước tràn ly, châm ngòi cho hành động tàn bạo cuối cùng của Joseph. Ngày 25 tháng 7 năm 1988, Judith vui vẻ đạp xe cùng bạn bè gần căn hộ mà Maria đã thuê. Những tiếng cười trong trẻo vang vọng trên đường phố, nhưng niềm vui ấy chỉ kéo dài đến khi hoàng hôn buông xuống, thời điểm Judith phải trở về nhà. Dù được một người bạn nhiệt tình mời ở lại qua đêm, cô bé vẫn phải từ chối. Bữa tối diễn ra trong bầu không khí nặng nề quen thuộc, đến mức Judith dường như đã chai sạn với sự trầm lặng ấy. Sau bữa ăn, cô bé trở về phòng và chìm vào giấc ngủ, không hề biết rằng đó sẽ là đêm cuối cùng của cuộc đời mình. Khoảng 1 giờ sáng, bóng tối dày đặc bao trùm căn nhà. Joseph với khẩu súng lục ổ quay cỡ nòng 32 trong tay, lặng lẽ bước vào phòng con gái. Trong giây phút định mệnh, hắn nhìn Judith đang say giấc và bóp cò. Tiếng súng vang lên chói tai, đánh thức Maria khỏi giấc ngủ. Trong cơn hoảng loạn, bà vội vã chạy đến phòng con gái, nhưng chỉ kịp chạm mặt Joseph tại phòng khách. Trước ánh mắt lạnh lùng của kẻ sát nhân, Maria quỳ xuống, hai tay ôm đầu trong tuyệt vọng. Không một chút do dự, Joseph nâng nòng súng và bóp cò lần nữa, kết liễu mạng sống của người vợ trong chớp mắt. Sau khi gây ra tội ác, Joseph vẫn bình thản ở lại căn nhà với thi thể vợ con trong nhiều ngày. Hắn chỉ nhấc máy điện thoại một lần khi người đại diện của Judith gọi đến hỏi về việc cô bé vắng mặt trong buổi hẹn tại hãng phim. Joseph lạnh lùng bịa chuyện rằng Maria và Judith đã được một chiếc xe lớn đón đi San Diego. Đêm hôm sau, hắn gọi điện cho Ruth, nói dối về việc chuẩn bị dọn ra khỏi nhà nhưng muốn ở lại để nói lời tạm biệt. Vào sáng ngày 28 tháng 7 lúc 8 giờ 30 phút, một tiếng nổ kinh hoàng làm rung chuyển cả khu phố. Người hàng xóm tên Eunice đang tưới hoa, hoảng hốt nhìn những cột khói đen nghi ngút bốc lên từ nhà Basi. Ngay khi gọi 911, ý nghĩ đầu tiên của tôi là hắn ta đã làm điều đó rồi. Hắn ta đã sát hại họ và phóng hỏa, đúng như hắn ta đã từng đe dọa. Eunice kể lại trong nước mắt. Sau khi châm lửa thiêu rụi ngôi nhà, nơi chứng kiến bi kịch của một gia đình tan vỡ, Joseph đã kết thúc cuộc đời mình trong gara, để lại một vụ án mạng đẫm máu khiến cả Hollywood bàng hoàng. Vài ngày sau thảm kịch, thông tin về vụ việc thương tâm của Judith Basi và mẹ cô được công bố rộng rãi sau khi nhà chức trách liên lạc được với người thân của họ tại Hungary. Tin tức về bi kịch này nhanh chóng lan rộng, gây chấn động dư luận và khiến nhiều ngôi sao Hollywood bàng hoàng, đau xót. Judith và Maria được an nghỉ cạnh nhau tại nghĩa trang Forest Lawn trên đồi Hollywood, trong khi thi thể của Joseph, kẻ đã hủy hoại tất cả, vẫn còn là một bí ẩn. Trên bia mộ của Judith khắc dòng chữ Jeb, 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 câu thoại biểu tượng của nhân vật hoạt hình Ducky mà cô bé từng lồng tiếng. Những từ ngữ đơn giản ấy như một lời vĩnh biệt cuối cùng, gợi nhớ về nụ cười rạng rỡ và giọng nói trong trẻo mà Judith đã mang đến cho thế giới. Thế nhưng, đằng sau vẻ ngoài tươi sáng của cô bé là một bi kịch gia đình đầy ám ảnh. Elizabeth Linden, người bạn thân thiết của gia đình, cho rằng Joseph bị ám ảnh sâu sắc bởi nỗi sợ bị bỏ rơi, một vết thương tinh thần từ cuộc hôn nhân đổ vỡ trước đó. Phải chăng chính nỗi sợ cô đơn tột cùng hay sự ghen tị méo mó với thành công ngày càng lớn của con gái đã đẩy Joseph đến quyết định tàn nhẫn, hủy hoại chính những người thân yêu nhất của mình? Vụ án đau lòng này đặt ra những câu hỏi nhức nhối về trách nhiệm của các cơ quan bảo vệ trẻ em, cũng như những quyết định đầy rủi ro của Maria. Nhiều người không khỏi đau đớn, tự hỏi tại sao các nhân viên xã hội đã không can thiệp mạnh mẽ hơn để cứu Judith khỏi môi trường nguy hiểm. Tuy nhiên, câu trả lời sau cuộc điều tra ngắn ngủi chỉ là một kết luận đơn giản. Các dịch vụ xã hội đã làm tất cả những gì có thể trong phạm vi quyền hạn của họ. Maria đã lên kế hoạch chuyển đến một căn hộ mới và ly hôn Joseph, nhưng số phận nghiệt ngã không cho bà cơ hội thực hiện điều đó. Quyết định không tách rời mẹ con xuất phát từ mong muốn bảo vệ tình cảm thiêng liêng giữa họ đã vô tình đẩy cả hai vào vòng tay của tử thần. Có lẽ chính việc phát hiện ra kế hoạch bỏ trốn của Maria cùng với nỗi lo sợ mất đi Judith, nguồn thu nhập chính của gia đình, đã đẩy Joseph đến điểm cực đoan cuối cùng. Trong tâm trí méo mó của hắn, nếu không thể kiểm soát được vợ con thì không ai được phép có họ. Một logic tàn nhẫn của kẻ bạo hành,
coi người thân như tài sản của riêng mình. Dù nguyên nhân sâu xa là gì, bi kịch đã xảy ra, cướp đi sinh mạng của một thiên thần nhỏ đầy tài năng và người mẹ đã cố gắng bảo vệ con đến hơi thở cuối cùng. Để tưởng nhớ Judith Bassi, bài hát kết thúc của bộ phim Tất cả chú chó đều lên thiên đàng, Love Survive đã được dành tặng riêng cho em. Một lời khẳng định đầy xúc động rằng tình yêu thương sẽ luôn tồn tại, vượt lên trên mọi bi kịch của cuộc đời. Và quả thực, dù thời gian đã trôi qua, di sản của Judith Bassi vẫn sống mãi. Hình ảnh cô bé với nụ cười tươi sáng và giọng nói trong trẻo vẫn còn vang vọng qua những tác phẩm em để lại. Mỗi lần một đứa trẻ cười vang với câu nói "Oh yes, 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 I do", là một lần ngọn lửa tài năng của Judith lại được thắp sáng. Một ngôi sao nhỏ đã vụt tắt quá sớm, nhưng ánh sáng từ tâm hồn trong trẻo của em vẫn tiếp tục tỏa sáng, vượt qua mọi giới hạn của thời gian. Câu chuyện của gia đình Bassi không phải là một trường hợp cá biệt, mà là một phần trong chuỗi bi kịch lặp đi lặp lại với tần suất đáng báo động. Theo thống kê đau lòng, tại Mỹ, cứ mỗi tuần lại có một vụ án mạng gia đình tương tự xảy ra, nơi cha mẹ quay lưng với bản năng bảo vệ con cái để trở thành kẻ sát nhân của chính máu thịt mình. Ở các quốc gia châu Âu, con số này là 10 ngày một vụ. Một thực tế đau đớn phản ánh góc tối của những mái ấm gia đình. Đứng trước những con số thống kê lạnh lùng này, chúng ta không thể tiếp tục im lặng. Chỉ khi nào mỗi cá nhân, gia đình và cộng đồng cùng chung tay hành động, chúng ta mới có thể hy vọng ngăn chặn những bi kịch tương tự như trường hợp của Judith Bassi, bảo vệ những người yếu thế và xây dựng một xã hội an toàn, bình đẳng và hạnh phúc hơn cho tất cả mọi người. 5. Vụ án chấn động Playboy Dorothy Stratton, nàng thơ bị sát hại bởi chính chồng mình. Dorothy Stratton, người mẫu Playboy nổi tiếng cuối thập niên 70, đầu thập niên 80, vẫn là một cái tên đầy ám ảnh. Vẻ đẹp nổi bật cùng sức hút khó cưỡng đã giúp cô nhanh chóng trở thành ngôi sao. Ở tuổi 20, tương lai rộng mở với vô vàn hứa hẹn, nhiều người tin rằng Stratton sẽ vượt xa danh xưng người mẫu Playboy và đạt đến đỉnh cao mới trong sự nghiệp. Thế nhưng, số phận nghiệt ngã đã cướp đi sinh mạng của cô ở độ tuổi thanh xuân, khi mà ngôi sao Dorothy còn chưa kịp tỏa sáng rực rỡ. Bi kịch này đặt ra những câu hỏi nhức nhối. Điều gì đã dẫn đến kết cục bi thảm cho một ngôi sao đầy triển vọng như Dorothy Stratton? Liệu thảm kịch có thể được ngăn chặn nếu những dấu hiệu cảnh báo được nhận ra sớm hơn? Dorothy Ruth Howe Stratton sinh ngày 28 tháng 2 năm 1960 tại một khu phố lao động ngoại ô Vancouver, Canada, trong một gia đình nhập cư gốc Hà Lan. Một năm sau, em trai cô, John, chào đời, và 7 năm sau nữa là cô em gái út Louise. Cuộc sống của gia đình Howe Stratton khá khó khăn. Dorothy luôn là một học sinh giỏi, nhưng cô chưa bao giờ khao khát danh vọng hay một sự nghiệp hào nhoáng. Cô lớn lên trong sự giản dị, với những ước mơ bình thường như bao bạn bè đồng trang lứa. Năm 1977, khi đang học trung học, Dorothy bắt đầu làm thêm tại một nhà hàng ăn nhanh địa phương. Vẻ đẹp nổi bật với mái tóc vàng óng ả, gương mặt xinh xắn và vóc dáng phồng phao đã khiến cô gái 17 tuổi nhanh chóng thu hút sự chú ý không chỉ của các chàng trai trẻ mà cả những người đàn ông thành đạt lớn tuổi cũng bị Dorothy cuốn hút. Một buổi tối, khoảng 30 phút trước giờ đóng cửa, Paul Snyder, một chàng trai trẻ quyến rũ, bước vào nhà hàng. Ánh mắt anh ta ngay lập tức bị thu hút bởi cô phục vụ bàn xinh đẹp, Dorothy. Sau khi gọi món và được Dorothy phục vụ, Paul cố tình đưa một tờ tiền mệnh giá lớn để cô không đủ tiền trả lại. Anh ta mỉm cười đề nghị Dorothy giữ số tiền thừa và đổi lại, cô phải đồng ý hẹn hò với anh ta. Paul Snyder, lúc đó 26 tuổi, là một tay quản lý có tiếng trong giới câu lạc bộ đêm ở Vancouver. Anh ta chuyên tìm kiếm những cô gái trẻ đẹp và có mối quan hệ rộng khắp Canada. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, Paul đã nhận ra tiềm năng của Dorothy, cô gái 17 tuổi, sở hữu vẻ đẹp nổi bật với nụ cười tỏa nắng và vóc dáng hoàn hảo. Paul đưa Dorothy đến một nhà hàng sang trọng trong buổi hẹn đầu tiên. Sau đó anh ta tặng cô một chiếc váy dạ hội màu đỏ lộng lẫy mà Dorothy đã mặc trong đêm tiệc tốt nghiệp. Mối quan hệ giữa Paul và Dorothy bắt đầu từ đây. Cha mẹ Dorothy dường như không mấy quan tâm đến việc con gái mình đang hẹn hò với một người đàn ông lớn hơn cô 9 tuổi. Sự thờ ơ của họ đã vô tình mở đường cho bi kịch sau này. Ngay từ những ngày đầu hẹn hò, Paul đã tìm cách thuyết phục Dorothy chụp hình táo bạo, tin rằng cô có tiềm năng trở thành người mẫu cho các tạp chí dành cho người lớn, đặc biệt là Playboy. Nhân dịp kỷ niệm 25 năm thành lập, Playboy tổ chức cuộc thi Great Playmate Hunt mà Paul cho rằng Dorothy hoàn toàn có thể giành chiến thắng. Ban đầu còn do dự, Dorothy cuối cùng cũng đồng ý.
Khi đó mới 18 tuổi, cô cần mẹ mình, bà Nellie, ký vào giấy ủy quyền để thực hiện bộ ảnh. Paul thuê một nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và chi trả mọi chi phí. Sau đó anh ta gửi ảnh đến Playboy, nơi chúng lọt vào tay Marilyn Grabowski, người phụ trách tuyển chọn người mẫu. Vẻ đẹp trong sáng, thuần khiết của Dorothy ngay lập tức gây ấn tượng mạnh với Grabowski. Cô mô tả Dorothy như một nàng thơ lạc giữa phồn hoa đô hội và mời cô đến trụ sở Playboy tại Los Angeles. Biết rằng cha mẹ Dorothy sẽ không đồng ý cho cô làm việc trong một tạp chí ảnh nóng bỏng, Paul đã làm giả chữ ký của mẹ cô trong đơn đăng ký với Playboy. Mùa hè năm 1979, Paul và Dorothy bay từ Canada đến Hollywood. Tháng 8 năm đó, Dorothy Stratton trở thành người đẹp của tháng trên tạp chí Playboy và bắt đầu làm việc tại câu lạc bộ Playboy với tư cách là một bunny. Trong những cuộc trò chuyện với bạn bè, Dorothy tâm sự rằng cô cảm thấy sợ hãi và áp lực trước sự chú ý quá mức, những lời tán tỉnh từ những người đàn ông giàu có. Luôn ở bên cạnh Dorothy, Paul Snider tự nhận mình là quản lý kiêm tài xế riêng của cô, kiểm soát mọi khía cạnh trong cuộc sống và sự nghiệp của Dorothy, từ việc sắp xếp lịch trình đến ký kết hợp đồng. Để ràng buộc Dorothy hơn nữa, Paul đã cầu hôn cô. Ban đầu Dorothy do dự, nhưng cuối cùng cô đã đồng ý, một phần vì cảm thấy mắc nợ Paul. Cô hiểu rằng nếu không có anh ta, cô vẫn sẽ chỉ là một cô phục vụ bàn bình thường với cuộc sống khó khăn, thay vì một người mẫu nổi tiếng như hiện tại. Dorothy đã nhầm tưởng sự kiểm soát của Paul là tình yêu và sự bảo vệ, mà không nhận ra mình đang dần rơi vào một cái bẫy nguy hiểm. Gia đình Dorothy hết sức can ngăn cô kết hôn với Paul, lo ngại rằng anh ta chỉ lợi dụng cô để kiếm tiền. Tuy nhiên, bất chấp sự phản đối, Paul và Dorothy vẫn tổ chức một đám cưới giản dị tại Las Vegas vào năm 1979. Không có tiệc cưới linh đình, cả hai nhanh chóng quay trở lại công việc. Dorothy bắt đầu tham gia diễn xuất trong một số bộ phim và nhận được nhiều lời khen ngợi về tài năng diễn xuất. Bên cạnh vẻ đẹp ngoại hình, danh tiếng và thu nhập của cô ngày càng tăng. Dorothy dùng tiền mua một căn nhà lớn ở Los Angeles và sống cùng Paul. Mặc dù Paul thường xuyên khoe khoang với bạn bè về thành công của Dorothy, gọi cô là Marilyn Monroe tiếp theo, nhưng lời lẽ của hắn ta lại toát lên vẻ đắc thắng của kẻ trúng số hơn là niềm tự hào chân thành của một người chồng. Với tư cách là quản lý, Paul luôn theo sát Dorothy, kiểm soát mọi mặt trong cuộc sống của cô, từ công việc, tài chính đến chế độ ăn uống, trang phục và cả những mối quan hệ xã giao. Thậm chí, hắn ta còn khuyên Dorothy nên ngủ với những người đàn ông quyền lực để thăng tiến trong sự nghiệp. Từng có tin đồn về mối quan hệ giữa Dorothy và Hugh Hefner, nhưng Hefner đã phủ nhận và khẳng định Dorothy không phải là người phụ nữ dễ dãi. Càng ngày, Dorothy càng nhận ra sự kiểm soát ngột ngạt của Paul. Cô thuê một quản lý mới và tìm cách tránh né chồng trong công việc. Cảm nhận được sự xa cách của vợ, Paul trở nên cuồng ghen và mất kiểm soát. Hắn ta thuê thám tử theo dõi Dorothy nhưng không tìm được bằng chứng ngoại tình. Paul bắt đầu cấm Dorothy mặc đồ gợi cảm, ghen tuông với bất kỳ người đàn ông nào chú ý đến cô. Hắn ta thường xuyên gây sự, thậm chí sử dụng vũ lực đối với Dorothy. Không thể chịu đựng được sự bạo hành và kiểm soát của chồng, Dorothy ngày càng xa lánh Paul. Bạn bè và đồng nghiệp đều nhận thấy mối quan hệ của họ đang trên bờ vực tan vỡ. Nhân viên của Playboy nhiều lần khuyên Dorothy nên rời bỏ Paul. Trong khi Dorothy bận rộn với công việc, Paul lại sống hưởng thụ trong căn nhà của họ, tiêu xài hoang phí tiền của vợ. Một ngày nọ, Paul phát hiện ra Dorothy đã bí mật thành lập công ty riêng và đầu tư một khoản tiền lớn vào đó theo lời khuyên của quản lý mới. Đây là một cách để Dorothy bảo vệ tài sản của mình trong trường hợp ly hôn. Paul ngày càng trở nên hung hăng và mất kiểm soát khi Dorothy ngày càng xa cách. Hắn nhận ra con gà đẻ trứng vàng của mình đang dần tuột khỏi tầm tay. Mùa xuân năm 1980, tại một bữa tiệc ở biệt thự Playboy, Dorothy gặp đạo diễn Peter Bogdanovich, 40 tuổi, bạn thân của Hugh Hefner. Bị quyến rũ bởi vẻ đẹp của Dorothy, Bogdanovich mời cô tham gia bộ phim hài They All Laugh. Dorothy nhận lời và bay đến New York một mình vào ngày 22 tháng 3 để quay phim. Cô nói dối Paul rằng đạo diễn không cho phép người ngoài vào phim trường để tránh sự xuất hiện của hắn. Thực tế, Dorothy lo sợ Paul sẽ gây rối và làm ảnh hưởng đến công việc của cô. Cô thậm chí còn nhờ quản lý chặn mọi cuộc gọi từ Paul. Tại New York, Dorothy và Bogdanovich đã nảy sinh tình cảm và bắt đầu một mối tình vụng trộm. Dorothy hạnh phúc rạng ngời bên Peter Bogdanovich. Cô không muốn bỏ lỡ cơ hội với một người đàn ông thành đạt và quyền lực. Dorothy hoàn toàn lạnh nhạt với Paul và tìm cách tránh mặt anh ta. Trong 2 tháng Dorothy ở New York quay phim,
Paul sống một mình trong một căn nhà lớn ở Los Angeles. Hắn ta thường xuyên đưa phụ nữ về nhà, khiến nhiều người ngạc nhiên khi thấy hắn phản bội một người vợ xinh đẹp và nổi tiếng như Dorothy. Tháng 4 năm 1980, Dorothy trở về California để tham dự lễ trao giải của Playboy. Cô được vinh danh là người đẹp của năm và xuất hiện trên trang bìa tạp chí. Sau khi nhận được danh hiệu, Dorothy được Playboy tặng một chiếc xe thể thao Jaguar và $200,000 tiền mặt. Cô có mối quan hệ tốt đẹp với Hugh Hefner, người đặt nhiều kỳ vọng vào cô. Sau lễ trao giải, Dorothy bắt đầu chuyến quảng bá kéo dài 2 tuần tại Canada. Cô dành những ngày cuối tuần để gặp Peter Bogdanovich và dự định thăm cha mẹ ở Vancouver trong những ngày cuối cùng của chuyến đi. Biết được kế hoạch của Dorothy, Paul Snider lập tức bay đến Canada. Lợi dụng những mối quan hệ cũ từ thời làm quản lý câu lạc bộ đêm tại Vancouver, Paul ép Dorothy làm việc tại câu lạc bộ và chiếm đoạt toàn bộ tiền thù lao. Trong thời gian này, hai người đã cãi vã dữ dội. Dorothy bật khóc, đề nghị Paul từ bỏ sự nghiệp của mình để cứu vãn cuộc hôn nhân. Cô muốn cả hai trở về sống cùng cha mẹ và làm lại từ đầu. Paul đã từ chối lời đề nghị của Dorothy. Sau chuyến đi Canada, cô trở lại New York tiếp tục quay phim và phớt lờ mọi liên lạc từ Paul. Cho đến một ngày, chính Dorothy gọi cho Paul và yêu cầu anh ta cho cô không gian riêng. Paul rơi vào trạng thái trầm cảm và phẫn uất. Hắn ta bắt đầu qua lại với một cô gái trẻ dưới 18 tuổi, có ngoại hình của một người mẫu, với hy vọng biến cô thành bunny tiếp theo của Playboy. Tuy nhiên, Paul nhanh chóng nhận ra rằng cô gái này không thể nào sánh được với Dorothy. Vào đúng ngày kỷ niệm 1 năm ngày cưới, Paul nhận được một lá thư từ Dorothy, trong đó cô đề nghị ly hôn và chấm dứt mọi hỗ trợ tài chính cho anh ta. Nỗi sợ hãi lớn nhất của Paul đã thành hiện thực. Hắn ta tin chắc rằng Dorothy đang ngoại tình với Peter Bogdanovich và thuê thám tử tư để điều tra. Trong cơn tuyệt vọng, Paul gọi điện cho quản lý của Dorothy, đe dọa sẽ đến gây rối và thậm chí ám chỉ đến những hành động nguy hiểm hơn. Quản lý của Dorothy khuyên cô nên thuê vệ sĩ để đề phòng Paul, nhưng cô đã phớt lờ lời cảnh báo này. Do không có thẻ xanh, Paul không thể tìm được việc làm chính thức tại Mỹ. Khi tiền tiết kiệm cạn kiệt, hắn ta bắt đầu rút hết tiền từ tài khoản chung của hai vợ chồng và bán tháo tài sản của Dorothy, bao gồm đồ trang sức, tượng và cả chiếc xe Jaguar cô nhận được từ Playboy để lấy tiền mặt. Paul cũng cho bạn bè thuê phòng trong căn nhà rộng lớn của họ, một phần vì cảm thấy cô đơn và tuyệt vọng. Hắn ta bắt đầu nghĩ đến việc trở về Canada. Giữa tháng 7, sau khi hoàn thành bộ phim J. Olaf, Dorothy và Bogdanovich cùng nhau đi nghỉ 10 ngày tại Anh. Ngày 30 tháng 7, họ trở về Los Angeles và Dorothy chuyển đến sống tại biệt thự của Bogdanovich ở Bel Air. Ngày 31 tháng 7, Paul mượn một khẩu súng lục từ bạn. Đêm đó, hắn ta đến nhà Bogdanovich, lẩn trốn gần cổng với ý định bắn bất kỳ ai xuất hiện. Tuy nhiên, sau vài giờ chờ đợi, Paul mất kiên nhẫn và lái xe lên núi, nơi có thể nhìn thấy toàn cảnh thành phố Los Angeles. Đêm muộn, Paul trở về nhà. Ngày hôm sau, Paul trả lại súng. Đầu tháng 8, Dorothy và Paul gặp nhau lần đầu tiên sau nhiều tháng xa cách. Paul đến buổi gặp mặt với hy vọng níu kéo cuộc hôn nhân, nhưng hắn ta đã hoàn toàn thất vọng. Dorothy không còn là cô nữ sinh trung học ngây thơ, dễ dụ dỗ mà hắn ta gặp ở quán ăn nhanh năm nào. Cô đã trở thành một người phụ nữ trưởng thành, tự tin và quyết đoán. Dorothy nói với Paul bằng giọng điệu vừa thông cảm vừa kiên quyết rằng cuộc hôn nhân của họ đã thực sự chấm dứt và cô muốn hoàn tất thủ tục ly hôn. Kìm nén cơn giận, Paul yêu cầu Dorothy gặp lại anh ta sau 1 tuần để bình tĩnh bàn bạc về thủ tục ly hôn. Dorothy rời khỏi buổi gặp mặt với tâm trạng nhẹ nhõm, tin rằng mình đã có thể khép lại chương cũ và bắt đầu một cuộc sống mới. Nhưng cô không thể ngờ rằng Paul đang âm thầm ấp ủ một kế hoạch đen tối. Ngay ngày hôm sau, Paul bắt đầu tìm mua súng. Hắn ta lùng sục khắp các cửa hàng nhưng không ai bán súng cho người mang quốc tịch Canada. Paul thậm chí còn nhờ thám tử tư mua một khẩu súng tự động với lý do tự vệ nhưng bị từ chối. Vào ngày 11 tháng 8, Paul tìm thấy một quảng cáo giao bán súng săn cũ trên báo. Hắn ta lái xe đến thung lũng San Fernando nhưng bị lạc đường và phải trở về tay không. 2 ngày sau, 13 tháng 8, Paul quyết tâm quay lại địa chỉ đó một lần nữa. Sự quyết tâm tìm mua súng cho thấy Paul đang ấp ủ một kế hoạch đen tối. Lần này, Paul tìm được người bán và mua thành công khẩu súng săn cũ với lý do đi săn. Ngày 14 tháng 8, trước cuộc gặp với Dorothy, Paul yêu cầu những người thuê nhà rời đi để đảm bảo sự riêng tư. Quản lý và trợ lý của Dorothy đề nghị đi cùng cô hoặc bàn bạc qua điện thoại, nhưng Dorothy từ chối và quyết định đi một mình.
Cô mang theo một khoản tiền lớn để bù đắp cho Paul vì những gì anh ta đã làm cho cô trước đây. Dorothy mong muốn kết thúc mọi chuyện trong êm đẹp và giữ mối quan hệ bạn bè với Paul. Cô nghĩ rằng cuộc gặp sẽ chỉ kéo dài vài giờ và đã lên lịch cho buổi chụp hình vào buổi tối cùng ngày. Vào buổi trưa ngày 14 tháng 8, Dorothy đến gặp Paul. Hắn ta mở cửa và mời cô vào nhà. 5 phút sau, Dorothy nhận được cuộc gọi từ quản lý. Một cuộc gọi đã được lên kế hoạch trước để đảm bảo an toàn cho cô. Họ có một từ mã bí mật để Dorothy báo hiệu nếu gặp nguy hiểm. Dorothy nói với quản lý rằng mọi việc đều ổn và cúp máy. Cuộc trò chuyện giữa cô và Paul tiếp tục. Tuy nhiên, sau đó, mâu thuẫn đã nổ ra giữa hai người. Có thể Paul không hài lòng với thỏa thuận ly hôn, hoặc lòng tự ái của hắn ta không cho phép chấp nhận sự thật rằng cuộc hôn nhân đã kết thúc. Dù nguyên nhân là gì, tình hình đã nhanh chóng leo thang thành bi kịch. Paul đã dùng khẩu súng săn mua trước đó để uy hiếp Dorothy, ép cô vào phòng ngủ, cởi quần áo. Sau đó hắn ta đã ép quan hệ và sát hại Dorothy bằng một phát súng. 1 giờ sau, một phát súng nữa vang lên và Paul cũng gục xuống bên cạnh thi thể của vợ. Khoảng 8 giờ tối, những người thuê nhà trở về và thấy xe của Dorothy đậu bên ngoài. Bên trong, túi xách của cô nằm trên sàn phòng khách. Họ cho rằng Dorothy và Paul đã làm hòa và đang ở trong phòng ngủ nên không muốn làm phiền. Tuy nhiên, quản lý của Dorothy bắt đầu lo lắng khi không thể liên lạc được với cô. Đến 11 giờ đêm, quản lý cuối cùng cũng gọi được vào nhà. Một trong những người thuê nhà đã bắt máy. Linh cảm có chuyện chẳng lành, họ quyết định lên kiểm tra phòng ngủ của Dorothy và Paul. Cảnh tượng kinh hoàng đập vào mắt họ. Cả hai đều đã tử vong. Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy Dorothy, 20 tuổi, đã tử vong khoảng 1 giờ sau khi đến nhà Paul. Paul, 29 tuổi, tử vong sau đó khoảng 1 giờ. Hugh Hefner là một trong những người đầu tiên biết được tin dữ và chính ông đã gọi điện báo cho Peter Bogdanovich. Sau khi nghe tin Dorothy qua đời, Bogdanovich suy sụp và phải dùng thuốc an thần trong một thời gian dài. Ấn bản tháng 8 của tạp chí Playboy với Dorothy Stratton trên trang bìa đã được in và phát hành. Tuy nhiên, hình ảnh của cô trong lịch năm của Playboy đã được thay thế. Hugh Hefner nhận xét về bi kịch này. Có một định kiến về những cô gái tình lẻ đến Hollywood, nổi tiếng nhanh chóng rồi lụi tàn ở đỉnh cao sự nghiệp. Nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Paul Snider là một kẻ mất trí. Hắn ta đã ra tay tàn độc khi nhận ra mình đang mất đi Dorothy. Peter Bogdanovich đã lo liệu và chi trả toàn bộ chi phí cho tang lễ của Dorothy. Đau buồn trước sự ra đi của người mình yêu, ông đã hỏa táng thi thể cô và an táng tro cốt tại một nghĩa trang ở Los Angeles. Sau bi kịch của Dorothy, hãng phim từ chối phát hành J. Olaf. Bogdanovich đã phải bỏ tiền túi mua lại bản quyền để công chiếu bộ phim. J. Olaf ra mắt năm 1981 nhưng không thành công về mặt thương mại lẫn nghệ thuật. Bogdanovich thua lỗ hàng triệu đô la và tuyên bố phá sản. Một thời gian sau, tin đồn về mối quan hệ giữa Bogdanovich và Louise Stratton, em gái của Dorothy, lan truyền trên báo chí. Gia đình Stratton phủ nhận và kiện những người tung tin đồn. Tuy nhiên 8 năm sau, vào năm 1988, Bogdanovich, khi đó 49 tuổi, đã kết hôn với Louise, 20 tuổi. Hành động này càng khiến dư luận thêm phần hoài nghi về mối quan hệ giữa Bogdanovich và Louise trước đó. Trong một cuộc phỏng vấn, Louise Stratton khẳng định mối quan hệ tình cảm giữa cô và Peter Bogdanovich bắt đầu khi cô 18 tuổi. Cuộc hôn nhân của họ kéo dài 13 năm trước khi ly hôn vào năm 2001. Peter Bogdanovich không tái hôn và dành trọn phần đời còn lại cho sự nghiệp điện ảnh. Ông qua đời năm 2022, hưởng thọ 82 tuổi. Hơn 4 thập kỷ sau bi kịch, cuộc đời ngắn ngủi và bi kịch thương tâm của Dorothy Stratton vẫn là một câu chuyện đầy ám ảnh. Dù sự nghiệp điện ảnh còn dang dở, nhiều người tin rằng cô sở hữu một tiềm năng to lớn chưa được khai phá, đúng như lời bài hát tưởng nhớ cô The Best Was Yet to Come của Bryan Adams. Câu hỏi, điều gì sẽ xảy ra nếu vẫn còn đó, day dứt trong lòng những ai biết đến số phận của Dorothy. Liệu cô có thể trở thành một ngôi sao điện ảnh thực thụ, vượt qua cái bóng của quá khứ để khẳng định tài năng diễn xuất, hay giấc mơ Hollywood của cô cũng sẽ tan vỡ như bao người khác? Đáng tiếc, câu trả lời sẽ mãi mãi bị chôn vùi trong quá khứ. Gần đây, câu chuyện của Dorothy được tái hiện trong miniseries Welcome to Chippendale, xoay quanh nhóm nhảy thoát y nam huyền thoại Chippendale do Paul Snider đồng sáng lập. Vai diễn Dorothy Stratton được giao cho Nicola Pett, con dâu của Victoria Beckham. Sự xuất hiện của Dorothy trong Welcome to Chippendale một lần nữa khơi gợi lại câu chuyện bi thương về cuộc đời ngắn ngủi của người mẫu bạc mệnh này. Bi kịch của Dorothy là một lời cảnh tỉnh sâu sắc về bạo lực giới
và sự kiểm soát trong các mối quan hệ. Nó nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của việc nhận diện sớm các dấu hiệu nguy hiểm trong tình yêu, đặc biệt đối với những người trẻ và dễ bị tổn thương. Đây cũng là một bài học về sự thờ ơ của xã hội trước những mối quan hệ lệch lạc và hành vi kiểm soát thao túng. 6. Bi kịch Robert Knox, sao Harry Potter bị sát hại bởi 5 nhát dao oan nghiệt ở tuổi 18. Tháng 5 năm 2008, London chấn động trước bi kịch của Rob Knox, chàng diễn viên trẻ 18 tuổi vừa hoàn thành vai diễn Marcus Belby trong bộ phim Harry Potter và Hoàng tử Lai. Chỉ vài ngày sau khi đóng máy bộ phim, trong một đêm đáng lẽ là để ăn mừng thành công, Rob đã bị sát hại khi cố gắng bảo vệ em trai mình khỏi Khan Bishop, một kẻ có tiền sử bạo lực và đang mang theo dao. Sự ra đi đột ngột của Rob không chỉ là mất mát lớn lao đối với gia đình và loạt phim Harry Potter, mà còn dấy lên cuộc thảo luận sâu rộng về nạn bạo lực bằng dao, một vấn đề đáng báo động tại Anh. Vậy điều gì đã thực sự xảy ra trong đêm định mệnh đó? Và bản án cuối cùng dành cho kẻ thù ác là gì? Để hiểu rõ hơn về bi kịch này, hãy cùng quay trở lại năm 2008 tại London, nơi câu chuyện bắt đầu. Robert Knox, chàng trai 18 tuổi, đang sống ở những ngày tháng đẹp nhất của tuổi trẻ, vừa chạm tay vào ước mơ trở thành diễn viên chuyên nghiệp mà cậu đã ấp ủ từ nhỏ. Robert lớn lên trong vòng tay yêu thương của một gia đình hạnh phúc. Bố Colin và mẹ Sally luôn là chỗ dựa vững chắc, trong khi Jamie, cậu em trai kém 2 tuổi, chính là người bạn thân thiết nhất. Hai anh em như hình với bóng, cùng nhau trải qua mọi khoảnh khắc của tuổi mới lớn. Dù thỉnh thoảng cũng có những cuộc tranh cãi nho nhỏ như bao anh em khác, nhưng điều đó chỉ khiến tình cảm của họ thêm bền chặt. Từ một cậu bé nhút nhát, ít nói thuở nhỏ, Robert dần trở nên tự tin và cởi mở hơn khi trưởng thành. Đặc biệt là khi ở bên Jamie, anh luôn cố gắng trở thành tấm gương tốt cho em trai noi theo, là điểm tựa thầm lặng mà không cần nói thành lời. Thuở nhỏ, Robert từng trải qua những ngày tháng khó khăn khi bị bạn bè trêu chọc và bắt nạt vì thân hình mũm mĩm. Cậu bé thường xuyên phải chịu đựng những lời chế giễu, bị xô đẩy, thậm chí là bị đánh đập. Để bảo vệ con trai, bố mẹ Robert đã quyết định chuyển trường cho cậu. Tuy nhiên, thay vì trở nên khép kín hay thù hận, những trải nghiệm đau buồn này lại hun đúc nên một Robert mạnh mẽ và giàu lòng trắc ẩn. Anh không chỉ dám đứng lên bảo vệ bản thân, mà còn luôn sẵn lòng giúp đỡ những người yếu thế, những ai từng chịu đựng nỗi đau bị bắt nạt như mình. Lớn lên, Robert trở thành một chàng trai tốt bụng, luôn đặt lợi ích của người khác lên trên hết. Một câu chuyện được chính cha của Robert, ông Colin kể lại, đã minh chứng rõ nét cho tấm lòng nhân hậu của cậu. Khi được cha cho một khoản tiền để mua bất cứ thứ gì mình muốn, Robert đã quyết định quyên góp toàn bộ số tiền đó cho một quỹ từ thiện dành cho trẻ em nghèo ở châu Phi sau khi xem được quảng cáo của quỹ này trên truyền hình. Hành động ấy thể hiện rõ nét con người của Robert Knox, vị tha, giàu lòng nhân ái và luôn hướng về những người kém may mắn hơn mình. Thời niên thiếu, Robert là một chàng trai đầy năng lượng với niềm đam mê dành cho bóng đá, bóng bầu dục và taekwondo. Cậu luôn mang đến niềm vui và tiếng cười cho mọi người xung quanh, quan tâm đến cảm xúc của người khác và đối xử với tất cả bằng sự chân thành, tốt bụng, không phân biệt. Niềm đam mê lớn nhất của Robert, thứ đã định hình và thay đổi cuộc đời cậu, chính là diễn xuất. Ngay từ nhỏ, cậu đã bộc lộ năng khiếu qua những trò chơi nhập vai cùng em trai Jamie. Khi lớn lên, Robert không chỉ giữ trọn lửa đam mê đó, mà còn quyết tâm theo đuổi ước mơ trở thành một diễn viên chuyên nghiệp. Cậu tích cực tham gia các buổi thử vai, từ kịch sân khấu đến phim truyền hình, không quản ngại khó khăn hay thử thách. Một trong những vai diễn nhỏ được phát sóng trên truyền hình Anh Quốc đã mở ra cánh cửa đầu tiên để Robert tiến vào con đường diễn xuất chuyên nghiệp. Cả Robert và Jamie đều chia sẻ ước mơ trở thành diễn viên. Một bước khởi đầu đáng nhớ là khi cả hai được chọn làm vai diễn quần chúng trong bộ phim lịch sử King Arthur. Dù nhiều cảnh quay của họ bị cắt trong bản công chiếu, nhưng trải nghiệm này đã tiếp thêm động lực để Robert không ngừng theo đuổi đam mê. Sau đó, cậu thử vai cho nhiều bộ phim truyền hình và sẵn sàng đảm nhận bất kỳ vai diễn nào để sống trọn với ước mơ của mình. Và rồi cơ hội lớn nhất đã đến. Buổi thử vai cho siêu phẩm điện ảnh Harry Potter đã hoàn toàn thay đổi cuộc đời Robert. Cậu được chọn vào vai Marcus Belby, một vai diễn đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong sự nghiệp diễn xuất của mình. Được đạo diễn David Yates tin tưởng giao vai diễn này, Robert ngập tràn niềm vui và sự phấn khích. Em trai Jamie cùng bố mẹ, Colin và Sally vô cùng tự hào và hạnh phúc, luôn sẵn sàng ủng hộ cậu hết mình trên hành trình mới. Trước khi tiếp tục câu chuyện về Robert, hãy cùng tìm hiểu đôi nét về tầm quan trọng của nhân vật Marcus Belby trong thế giới phù thủy của Harry Potter. Marcus là cháu trai của Damocles Belby, một nhà bào chế thuốc lừng lẫy, người đã phát minh ra Horsebane Potion,
loại thuốc giúp giảm nhẹ triệu chứng cho người sói, một phát minh đột phá vào cuối thế kỷ 20. Là bạn của giáo sư Horace Slughorn và là thành viên của Slug Club danh giá, Damocles đã giới thiệu cháu trai mình Marcus tham gia câu lạc bộ này. Khoảnh khắc đáng nhớ nhất của Marcus Belby trên màn ảnh có lẽ là bữa tiệc tối do giáo sư Slughorn tổ chức. Đây cũng là nơi Harry Potter được mời tham dự với nhiệm vụ bí mật từ thầy Dumbledore tìm hiểu về Voldemort. Trong cảnh phim này, Robert trong vai Marcus Belby xuất hiện bên cạnh giáo sư Slughorn và những học sinh ưu tú khác của Hogwarts. Họ cùng trò chuyện, thưởng thức bữa tối và tạo nên một bầu không khí vừa thân mật vừa trang trọng. Dù chỉ là trong một cảnh quay ngắn, nhưng màn trình diễn của Robert đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả yêu mến Harry Potter. Robert đã thể hiện tài năng diễn xuất tự nhiên và cuốn hút, hoàn toàn chinh phục đoàn làm phim. Sự kết hợp giữa năng khiếu bẩm sinh, sự nỗ lực không ngừng nghỉ và tinh thần làm việc chuyên nghiệp đã giúp Robert tỏa sáng, khiến ai cũng tin tưởng rằng cậu có thể tiến xa hơn trong sự nghiệp. Thành quả đến với Robert khi cậu được ký hợp đồng tiếp tục đảm nhận vai Marcus Belby trong phần tiếp theo của loạt phim Harry Potter. Những ngày tháng đó có lẽ là khoảng thời gian tuyệt vời nhất trong cuộc đời của Robert. Nhưng định mệnh thật nghiệt ngã. Robert đã mãi mãi ra đi ở tuổi 18, trước khi cậu kịp chứng kiến tác phẩm của mình được công chiếu trên màn ảnh rộng và trước khi phần phim hoàn thành. Vài ngày sau khi kết thúc quá trình quay phim, vào ngày 23 tháng 5 năm 2008, Robert quyết định tổ chức một bữa tiệc tại quán bar Metro, một địa điểm quen thuộc với giới trẻ địa phương, để ăn mừng thành công cùng bạn bè, trong đó có em trai Jamie. Không ai ngờ rằng đêm vui vẻ ấy lại trở thành một bi kịch không thể nào quên, vĩnh viễn cướp đi sinh mạng của Robert Knox. Sáng sớm ngày 24 tháng 5 năm 2008, một cuộc điện thoại chứa đầy nỗi đau đã phá tan sự yên bình của gia đình Knox. Robert bị tấn công bằng dao và đang cấp cứu tại bệnh viện. Ông bà Colin và Sally lập tức lao đến bệnh viện trong tâm trạng hoảng loạn và đau đớn tột cùng. Nhưng tất cả đã quá muộn. Robert đã ra đi mãi mãi ở tuổi 18. Cảnh sát ngay lập tức vào cuộc điều tra, thu thập chứng cứ để làm sáng tỏ nguyên nhân dẫn đến bi kịch thương tâm của nam diễn viên trẻ. Đêm hôm trước, tại quán bar Metro, Robert cùng em trai Jamie và nhóm bạn đang vui vẻ ăn mừng thành công của mình. Không khí hân hoan, tràn ngập tiếng cười nói. Thế nhưng sự xuất hiện của Khan Bishop, một thanh niên khét tiếng hung hăng thường xuyên lui tới quán bar, đã phá vỡ hoàn toàn bầu không khí đó. Khan trong cơn tức giận gây sự với nhóm của Robert. Cuộc cãi vã lớn tiếng nhanh chóng nổ ra trước cửa quán bar, thu hút sự chú ý của mọi người xung quanh. Tưởng chừng mọi chuyện đã tạm lắng xuống, nhưng Khan bất ngờ buông lời đe dọa đầy hung ác. Tối nay sẽ có người ra đi, biết tao là ai không? Trong không khí ngà ngà say, không ai thực sự để tâm đến những lời nói của Khan, cho rằng đó chỉ là những câu hăm dọa vô nghĩa của một kẻ say xỉn. Nhưng họ đã nhầm, và sai lầm ấy đã phải trả giá bằng một sinh mạng. Khan lợi dụng lúc mọi người không chú ý đã mang theo một con dao giấu trong người. Hắn tiếp tục gây sự, và lần này tình hình trở nên nghiêm trọng hơn rất nhiều. Đám đông tụ tập trước cửa quán bar ngày càng đông, và trong đó có Jamie, em trai của Robert. Khan tiến tới buông lời lăng mạ và đe dọa Jamie. Chứng kiến cảnh em trai mình bị đe dọa, Robert với tình yêu thương và bản năng bảo vệ ngay lập tức ra ngoài can thiệp. Nhưng mục đích của cậu không phải là bạo lực. Là một người hiền lành và lý trí, Robert chỉ muốn khuyên nhủ Khan bình tĩnh lại và tránh để sự việc đi xa hơn. Tuy nhiên, Khan không những không lắng nghe mà còn tiếp tục la hét, chửi bới và vung dao đe dọa, khiến không khí bên ngoài quán bar trở nên hỗn loạn. Mặc cho những người xung quanh cố gắng can ngăn, Khan vẫn hung hăng tìm cách kích động. Hắn tiếp tục buông lời đe dọa Jamie, khiến tình hình trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Nhận thấy em trai mình đang gặp nguy hiểm, Robert đã dũng cảm đứng chắn trước mặt Jamie, dùng thân mình để bảo vệ cậu. Trong lúc Robert cố gắng khống chế Khan và chờ cảnh sát đến can thiệp, Khan bất ngờ rút ra một con dao khác và tấn công Robert bằng 5 nhát chí mạng. Không dừng lại ở đó, Khan tiếp tục tấn công những người xung quanh, khiến ít nhất 5 người bạn của Robert bị thương, bao gồm Dean Saunders, 23 tuổi, Nicky Jones, 16 tuổi, Andrew Dahmer, 17 tuổi, Charlie Grimley, 17 tuổi và Tom Hopkins, 19 tuổi. Trong số đó, Robert là người duy nhất không qua khỏi do vết thương quá nặng và mất máu quá nhiều. Nỗi đau và sự bàng hoàng bao trùm lên tất cả mọi người. Nicky Jones, một trong những nạn nhân, đã nhanh chóng gọi cảnh sát. Khan Bishop bị bắt giữ ngay tại hiện trường. Dean Saunders dù may mắn sống sót nhưng phải chịu di chứng liệt vĩnh viễn do tổn thương tủy sống. Trong khi đó, ông bà Colin và Sally ngã quỵ khi nhận được tin dữ về con trai. Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy
Robert tử vong do mất máu cấp với nhiều vết đâm chí mạng ở vùng ngực và bụng. Khan Bishop sau đó thừa nhận hành vi phạm tội, nhưng sự hung bạo lạnh lùng của hắn đã khiến dư luận vô cùng phẫn nộ. Mặc dù Khan Bishop được biết đến là một kẻ thường xuyên gây rối và hung hãn, nhưng nguyên nhân thực sự dẫn đến hành động tàn độc của hắn trong đêm định mệnh ấy vẫn còn là một bí ẩn. Phải chăng đó là do mâu thuẫn cá nhân, sự ganh ghét trước thành công của Robert, hay chỉ đơn giản là bản chất bạo lực của hắn đã vượt ngoài tầm kiểm soát? Để hiểu rõ hơn về động cơ của Khan, hãy cùng nhìn lại quá khứ và con người của kẻ sát nhân này. Khan Bishop, 21 tuổi khi gây án, là một kẻ đã sớm trượt dài trên con đường bạo lực và rắc rối. Hắn bỏ học từ năm 15 tuổi, làm những công việc lặt vặt nhưng thường xuyên bị đuổi vì thái độ vô kỷ luật. Mặc dù những hành vi bất thường của Khan, bao gồm việc mang dao cho người, đã khiến nhiều người lo lắng, nhưng không ai dám đối đầu với hắn. Gia đình Khan từng cố gắng tìm kiếm sự giúp đỡ cho hắn. Cha hắn nhiều lần cảnh báo cảnh sát rằng con trai mình có xu hướng bạo lực và cần được hỗ trợ tâm lý. Tuy nhiên, những nỗ lực này đều rơi vào im lặng, và sự thờ ơ của hệ thống đã để lại hậu quả bi thảm. Khi bị bắt giữ và đưa ra xét xử, Khan không ngần ngại thừa nhận rằng mình dễ nóng giận và từng nhiều lần không kiểm soát được hành vi. Mặc dù đã tham gia các khóa học quản lý cơn giận, hắn vẫn tiếp tục lao vào các cuộc ẩu đả và phạm lỗi. Tất cả những điều này đã dẫn đến bi kịch tại quán bar Metro, nơi hành vi hung bạo của Khan đã lấy đi sinh mạng của Robert Knox. Về vụ án mạng kinh hoàng khiến Robert Knox thiệt mạng và 5 người khác bị thương, Khan Bishop khăng khăng phủ nhận ý định sát hại, biện minh một cách trơ trẽn rằng hành động của hắn chỉ là tự vệ vì bị Robert giữ lại. Suốt phiên tòa, Khan không hề tỏ ra ăn năn hối lỗi. Hắn một mực cho rằng mình vô tội, thậm chí từ chối ra khỏi phòng giam để lắng nghe lời chia sẻ đầy đau xót của gia đình Robert về nỗi mất mát không thể bù đắp. Khan lạnh lùng tuyên bố: "Tôi không quan tâm đến việc phải ngồi tù hay bất cứ hình phạt nào khác, vì cuộc đời tôi cũng đã kết thúc trong tù tội rồi." Những lời nói đó như một gáo nước lạnh dội vào gia đình Robert và những người có mặt tại phiên tòa, càng khiến dư luận phẫn nộ hơn bao giờ hết. Thực tế, Khan Bishop đã có tiền án tiền sự liên quan đến bạo lực. 1 năm trước vụ án mạng, hắn từng dùng dao tấn công 2 người đàn ông và bị kết án 4 năm tù giam. Tuy nhiên, Khan được trả tự do vào năm 2007, sau khi biện minh rằng hành động của mình là để bảo vệ một phụ nữ khỏi bị quấy rối. Đáng chú ý, chỉ 1 tháng trước khi gây ra thảm kịch với Robert, Khan đã bị tình nghi liên quan đến một vụ cướp cửa hàng bán dao. Tuy nhiên, do sự tắc trách của các sĩ quan phụ trách vụ án, Khan đã không bị bắt giữ. 2 viên cảnh sát liên quan sau đó đã bị đình chỉ công tác và điều tra. Nhưng tất cả đã quá muộn. Không điều gì có thể bù đắp cho nỗi đau của gia đình Knox hay mang Robert trở về. Cuối cùng, Khan Bishop bị kết án tù chung thân không ân xá cho tội danh sát hại và 11 năm tù giam cho tội danh hành hung. Điều đáng phẫn nộ hơn cả, khi nghe tuyên án, Khan không những không tỏ ra hối hận mà còn mỉm cười, lạnh lùng và lắc đầu, như thể hắn cảm thấy thỏa mãn với kết cục đó. Biểu cảm của hắn là một lời thách thức với tất cả những người mong chờ công lý được thực thi. Sự ra đi của Robert Knox để lại nỗi đau buồn sâu sắc trong lòng gia đình, bạn bè và cộng đồng người hâm mộ trên toàn thế giới. Không ai ngạc nhiên trước hành động dũng cảm của Robert khi đứng ra bảo vệ em trai, bởi lẽ ai cũng biết Robert yêu thương Sammy vô điều kiện, luôn sẵn sàng làm tất cả để bảo vệ cậu em trai của mình. Tin tức về bi kịch này nhanh chóng lan truyền rộng rãi, khiến cộng đồng người hâm mộ Harry Potter trên khắp thế giới bàng hoàng và xót xa. Tại hiện trường vụ án, hoa và những lời tưởng niệm đã được đặt kín như một cách để mọi người bày tỏ sự tiếc thương vô hạn dành cho chàng trai trẻ tài năng. Bạn bè và người thân của Robert đã viết thư, làm thơ và thậm chí sáng tác nhạc để tưởng nhớ cậu, đồng thời ca ngợi lòng dũng cảm và trái tim nhân hậu mà Robert luôn mang trong mình. Sinh thời, Robert từng chia sẻ với bạn bè về những điều cậu mong muốn nếu không may qua đời. Cậu muốn mọi người đến dự tang lễ trong những bộ trang phục tươi sáng, thay vì khoác lên mình sắc đen u ám. Và đặc biệt, cậu muốn có bánh Krispy Kreme donut tại buổi tiễn đưa, cùng với mong muốn được mặc một bộ đồ trắng. Những lời chia sẻ ấy thể hiện rõ con người Robert, luôn muốn lan tỏa niềm vui và nụ cười cho mọi người, ngay cả khi cậu không còn. Gia đình đã quyết định thực hiện đầy đủ những nguyện vọng này, tổ chức một tang lễ tràn ngập yêu thương và màu sắc, đúng như những gì Robert từng mơ ước. Hãng phim Warner Bros. Cũng gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình Knox. Họ đã mời gia đình đến tham dự buổi công chiếu bộ phim Harry Potter và Hoàng tử Lai để chứng kiến giấc mơ điện ảnh của Robert được hiện thực hóa. Tại sự kiện, toàn bộ dàn diễn viên và đoàn làm phim đã đeo vòng tay trắng,
như một lời tưởng nhớ dành cho Robert và để phản đối mạnh mẽ nạn bạo lực. Emma Watson, người thủ vai Hermione Granger, chia sẻ với báo chí rằng hành động này không chỉ để vinh danh Robert mà còn nhằm nâng cao nhận thức cộng đồng về vấn nạn bạo lực bằng dao. Nhiều buổi hòa nhạc tưởng niệm cũng được tổ chức trên khắp nước Anh để tôn vinh những phẩm chất cao đẹp của Robert. Sự ra đi của cậu không chỉ là mất mát của gia đình, bạn bè, mà còn của cả cộng đồng những người yêu quý cậu. Một chàng trai trẻ, tràn đầy năng lượng, tài năng và hoài bão, giờ đây chỉ còn sống mãi trong ký ức của những người từng yêu thương và ngưỡng mộ cậu. Không chỉ được nhớ đến qua hành động dũng cảm bảo vệ em trai, Robert còn được truy tặng giải thưởng Lòng Dũng Cảm bởi Sở Cảnh sát Kent, quê hương của cậu. Trước đây tại một trung tâm thương mại, Robert từng dũng cảm can thiệp để giúp đỡ một người phụ nữ bị hai kẻ tấn công hành hung. Cậu không chỉ ngăn chặn vụ việc mà còn giữ chân những kẻ gây rối cho đến khi cảnh sát có mặt. Câu chuyện này chỉ được tiết lộ sau khi Robert qua đời, càng làm sáng tỏ bản chất vị tha và nghĩa hiệp của cậu. Để tưởng nhớ Robert và tiếp tục lan tỏa những giá trị tốt đẹp mà cậu để lại, gia đình và bạn bè đã thực hiện bộ phim tài liệu Knox, The Rob Knox Story. Bộ phim không chỉ khắc họa chân dung của Robert Knox, một chàng trai trẻ với trái tim ấm áp và lòng dũng cảm phi thường, mà còn tái hiện lại vụ án mạng thương tâm, phơi bày sự thật và kêu gọi cộng đồng cùng hành động để chấm dứt nạn bạo lực bằng dao. Nam diễn viên Tom Felton, người thủ vai Draco Malfoy trong series Harry Potter, cũng tham gia chia sẻ trong bộ phim tài liệu này. Knox, The Rob Knox Story đã được trình chiếu tại Liên hoan phim độc lập London và giành giải phim tài liệu hay nhất năm 2021. Không dừng lại ở đó, gia đình và bạn bè của Robert còn sáng lập Liên hoan phim Robert Knox, The Rob Knox Film Festival, nhằm tôn vinh tài năng và di sản mà cậu để lại, đồng thời khuyến khích những người trẻ tuổi theo đuổi đam mê điện ảnh. Tuy vụ án của Robert Knox đã xảy ra từ năm 2008, nhưng đáng buồn thay, nạn bạo lực bằng dao tại Anh vẫn chưa được đẩy lùi, thậm chí còn gia tăng. Theo thống kê, từ năm 2009 đến năm 2020, đã có tới 45.627 vụ án mạng và hành hung liên quan đến dao, với số ca tử vong đạt mức kỷ lục, đặc biệt là vào năm 2019. Các tổ chức từ thiện, chẳng hạn như Ben Kinsella Church, thành lập để tưởng nhớ Ben Kinsella, một nạn nhân khác của bạo lực bằng dao, đang nỗ lực hỗ trợ các nạn nhân và nâng cao nhận thức của công chúng. Gia đình của Robert Knox cũng tích cực tham gia vào các quỹ từ thiện và chương trình hỗ trợ trẻ vị thành niên đang gặp khó khăn, giúp các em vượt qua vấn đề tâm lý và tìm lại ý nghĩa cuộc sống. Họ đã biến nỗi đau mất mát thành động lực hành động, với mong muốn không một gia đình nào phải chịu đựng bi kịch tương tự. Câu chuyện về Robert Knox xin được phép khép lại tại đây. Bạn cảm nhận như thế nào sau khi lắng nghe câu chuyện này? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé! Và đối với mình thì đây là một câu chuyện vừa xúc động vừa xót xa về sự ra đi quá sớm của một chàng trai trẻ tài năng và giàu lòng nhân ái. Thế giới đã mất đi một ngôi sao sáng, nhưng mà tinh thần và những hành động cao đẹp của Robert sẽ mãi là nguồn cảm hứng lớn lao cho tất cả chúng ta. Và nếu như bạn yêu thích câu chuyện này, hãy để lại một like và một subscribe để ủng hộ ekip Tội phạm có thật nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những tập tiếp theo.